será mi final.
I'm a player. To the
really wanted to do was tell a story. Well, once upon a time in Ada, Michigan. It's twilight here in Ada, the winding down of another long and wonderful day. Every day is a gift from God. It's hard to believe we've seen the sun rise and set on more than 18,000 days since we started Amway. Sometimes it seems like it's all gone by in the blink of an eye. Sitting with Helen in the evening, I think back to our first days as Amway. Jay and I and a few others, just a handful of us, people willing to try something different, determined to be our own boss. We had faith in an idea and in ourselves. Our little empire didn't extend any further than we could drive on a tank of gas. We were a few dozen people covering a couple of 100 miles of territory. But we were bold enough to claim that we stood for nothing less than the American way. And it turned out we made a lot of new friends. People who wanted to change their families' lives with a business of their own and sell their customers products that would make their lives better too. It was fun from the first day. But you know, if your business makes it through enough days, you are bound to have a few dark and stormy nights. You know, the FDA and the FTC, a few other governments, breakaway distributors, we had plenty of battles. You know, Jay and I fought hard alongside many of you to make people understand our business is a legitimate business. And we won. And we were ready to grow, ready to explore new cultures, to meet new friends who shared our vision. Now it was your turn to help us realize that the American way wasn't about one geography or one language. It was about a common way of looking at the world and the potential that God put inside all of us. It was about a community all over the world now. And now, here we are today. I'm going on my 19,000th day at Amway. But somewhere, right now, at a meeting somewhere in the world, someone is having their first day. They're putting in the work that will make all the difference for them, that will qualify them to be part of the celebration of our 75th, even of our 100th anniversary. We've had a beautiful journey, and I am so proud and excited to know that the Amway journey will continue. That's what I'm thinking about at the end of another day. A good day. A good meeting. And so many good friends. But the best part is the sun's coming up tomorrow. Another day. Someone else's first day in our family. Can we ever be given a greater gift than that?
Xin chào, tôi là Dr. Voss, còn tôi là Steve Andrew. Vào năm 1959, những người cha của chúng tôi đã gắn kết với nhau dựa trên một chuẩn mực đạo đức cao quý, một sản phẩm tốt và một triết lý cho công việc và cuộc sống. Triết lý đó đã trở thành nền tảng cho công việc kinh doanh của Amway. Đó chính là các nguyên tắc cơ bản của hai nhà đồng sáng lập: tự do lựa chọn, gia đình, hy vọng và tưởng thưởng. Chúng tôi muốn chia sẻ ý nghĩa của 4 nguyên tắc này. Những nguyên tắc đã dẫn dắt và truyền cảm hứng cho chúng tôi và giúp chúng tôi tiếp tục vững bước tiến về tương lai. Tự do lựa chọn, gia đình, hy vọng và tưởng thưởng nhiều hơn những con chữ trên giấy. Đó là nguồn cảm hứng của chúng tôi, động lực của chúng tôi, nền tảng của chúng tôi. 4 nguyên tắc cơ bản của nhà sáng lập: tự do lựa chọn, gia đình, hy vọng và tưởng thưởng. Tự do lựa chọn để sở hữu một hệ thống kinh doanh riêng, nỗ lực làm việc và phát triển bản thân. Gia đình luôn hỗ trợ và khuyến khích bạn tối đa. Hy vọng để bạn vươn đến thành công trong sự nghiệp và cuộc sống. Tưởng thưởng khi bạn thành công và giúp đỡ người khác cùng thành công. Đó là những nguyên tắc cơ bản của hai nhà đồng sáng lập và nó thuộc về tất cả chúng ta. Thuộc về tất cả các bạn. Những nguyên tắc này rất phù hợp trong những ngày đầu tiên và chúng vẫn rất phù hợp với ngày hôm nay bởi những giá trị thiết thực và hết sức ý nghĩa của nó. Tự do lựa chọn, gia đình, hy vọng và tưởng thưởng. Những nguyên tắc cơ bản đã giúp chúng ta cùng tiến lên phía trước như những người lãnh đạo, những người bạn và một gia đình, và truyền cảm hứng cho chúng ta tạo ra những thay đổi tích cực cho các thế hệ tương lai, nhiều hơn cả những con chữ đơn thuần trên giấy. Các bạn được tưởng thưởng xứng đáng cho nỗ lực của bản thân. Đó là điều chúng tôi thực hiện cho tất cả các nhà phân phối trên toàn thế giới. Cha tôi và Jay, với sự hỗ trợ của một số tuyến dưới, đã thành lập công ty này với mục đích đơn giản là giúp những người làm việc chăm chỉ có cơ hội sở hữu công việc kinh doanh của riêng mình. Toàn bộ các giá trị tinh thần và cả tương lai của tập đoàn đều xoay quanh yếu tố con người và những mối quan hệ mà họ tạo ra. Chúng ta có chương trình tưởng thưởng cho những người tiến về phía trước. Và đồng thời chúng ta vẫn luôn hỗ trợ cho những người đang ở phía sau để chắc chắn rằng chúng ta hiểu họ và giúp họ vực dậy kinh doanh. Ý tưởng đó là tưởng thưởng tương xứng với sự nỗ lực. Kết quả đem lại thật đáng kinh ngạc. Mục tiêu của Amway đã và sẽ mãi là tìm hiểu xem chúng ta gặp gỡ bao nhiêu người và giúp đỡ được cho bao nhiêu người. Nhờ đó giúp họ có thể biến ước mơ thành hiện thực. Tưởng thưởng khi bạn thành công và giúp đỡ người khác cùng thành công. Tưởng thưởng sẽ tạo ra tác động tích cực để thay đổi cuộc sống của bạn, giúp mọi người mở rộng tầm nhìn, có quan điểm mới về bản thân và cả thế giới. Hãy ghi nhớ khoảng thời gian này và những nguyên tắc mà các bạn phải bảo vệ. Hãy đặt những người khác lên hàng đầu. Khi họ chiến thắng thì chính các bạn cũng chiến thắng. Chúng ta luôn chào đón khách hàng và chào mừng những thành viên mới. Chúng ta chúc mừng họ và chúng ta đều chiến thắng. Chúng ta hướng đến tương lai phía trước và tạo ra những thay đổi cho thế giới này. Jay và tôi đã hình dung được những việc chúng tôi có thể thực hiện và chúng tôi chấp nhận cả những điều tích cực và tiêu cực. Chúng tôi thử nghiệm bất cứ điều gì. Rồi cơ hội đến. Rồi mọi thứ cứ tiếp diễn. Và ngày hôm nay đã trở thành một sự nghiệp kinh doanh khổng lồ. Nhưng bạn phải trải qua nhiều thử thách trước khi về đích. Tôi hy vọng các bạn có được niềm vui khi nhìn thấy sự thành đạt của người khác. Tôi hy vọng các bạn sẽ trân trọng những điều sắp diễn ra. Tôi hy vọng sự nghiệp kinh doanh của các bạn phát triển hơn nữa và các bạn không bao giờ đánh mất sự hào hứng khi nhìn thấy sự thành công của người khác và khám phá những giấc mơ đã thành hiện thực của họ. Trách nhiệm của tôi là chăm sóc các bạn và giúp các bạn thành công. Tưởng thưởng xứng đáng với nỗ lực của bản thân. Tưởng thưởng khi bạn thành công và giúp đỡ người khác thành công.
Tại sao tôi lại ra mắt chương trình này? Chúng ta có xu hướng bị bế tắc khi chúng ta già đi, và chúng ta nghĩ rằng chúng ta biết tất cả, nhưng sự thật là không phải thế. Vì vậy, đây chính là cơ hội để chúng ta cố gắng khám phá điều đó, học hỏi nhiều hơn nữa, và đặt câu hỏi về niềm tin trong quá khứ của chúng ta, về phát triển bản thân theo hướng cá nhân và tiến về phía trước dựa trên những nền tảng đó. Tôi là The Divorce, và chúng ta bàn luận về niềm tin. Tôi chọn chủ đề niềm tin bởi vì đó là tên quyển sách đầu tiên mà cha tôi đã viết, cùng với những trải nghiệm trưởng thành của tôi trong một môi trường mà chúng tôi được khuyến khích tin vào điều gì đó, và chúng tôi sống có định hướng, mục tiêu rõ ràng và có ý nghĩa. Vâng, cha tôi đã làm vậy, và ông làm minh chứng cho điều đó. Chúng tôi không muốn đưa ra giải pháp cho mọi người, mà chỉ muốn gợi ý đến mọi người tự khám phá. Khi bạn hiểu rõ hơn bạn là ai, tại sao bạn lại tồn tại, mục đích và ý nghĩa thật sự trong cuộc sống của bạn là gì, thì bạn sẽ thức dậy mỗi ngày với ý nghĩa về việc hoàn thành một điều gì đó có ích, để bạn có thể đạt được mục tiêu đề ra và tiến xa hơn nữa. Chúng ta sẽ trao đổi vấn đề này với các chuyên gia, những người có chiều sâu về kiến thức và có sự hiểu biết và quan điểm về một chủ đề nào đó được đưa ra, để họ có thể hỗ trợ và giúp chúng ta hiểu rõ hơn về bản chất vấn đề và làm như thế nào để vượt qua vấn đề đó. Chúng ta không nên quá lo lắng cho những việc mà chúng ta chưa đặt niềm tin vào đó. Tôi sẽ thử thách bạn một chút, bởi vì đôi khi thật dễ dàng để nói: ồ, tôi chỉ thích điều đó vì nó ổn, nhưng bạn có thực sự thích nó vì bản chất của nó? Hoặc bạn có thực sự hạnh phúc với những gì đang diễn ra? Đôi khi bạn cho rằng mình thành công vì bạn biết tất cả mọi thứ, nhưng thật sự là không hẳn vậy, và ai cho chúng ta cũng đều nghĩ như vậy. Nhưng đó chỉ là bước tiếp theo của việc đặt mục tiêu và đạt được một chút thay đổi bản thân cũng như cộng đồng quanh bạn. Một chút thay đổi trong cộng đồng nơi bạn đang sống, tất cả đều thay đổi được. Có một từ mà mọi người đều cần, đó chính là niềm tin. Bạn muốn nghe từ đó vì nó có thể thay đổi quan điểm của bạn. Nó có thể khuyến khích bạn làm điều gì đó khác biệt mà đôi khi bạn dè dặt, và thúc đẩy bạn làm điều gì đó mà bạn đang bị kìm nén. Bạn có sức mạnh để khai phá hết tiềm năng của chính mình, để đạt được mục tiêu và tiến xa hơn nữa trong cuộc sống. Hi everyone, I'm Doug DeVos. And here at Amway, we're always thinking about the marketplace and how we stay competitive and how we stay strong when we're offering a business opportunity to people on a regular basis. You know what we find as we study around the world? That people are interested in a business of their own. The entrepreneurial spirit is alive and well. But there's some fears that hold people back from actually doing something with it. There's some things that they say, well, it might be a little too hard. I don't know if I can get the support. Who's going to help me? In the Amway business, we've addressed all of those things. The low cost of entry, the tremendous support of a global organization, and the experience of people who've owned their own Amway business already who are there to help. That's what today's Amway is. And we combine our rich heritage, the strength of what we've learned over 50 years of doing this, and applying it to the marketplace today. So we're as dynamic and relevant as anything you would find. This is an exciting time to be in the Amway business. We're always looking to the future. We're building on our foundations and making sure that every generation who has that entrepreneurial spirit will have a chance to exercise that entrepreneurial spirit, will have a chance to have a business of their own, be their own boss, set their own goals, live the life that they want to live. And you can do it in the Amway business right here, right now. Kính chào quý vị, hôm nay thứ Năm ngày 20 tháng 1 năm 2022. Mời quý vị theo dõi bản tin buổi trưa của Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Phần đầu bản tin sẽ có những nội dung sau. Hội Chữ Thập Đỏ Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức chương trình hoạt động trợ giúp nhân đạo nhằm giúp đỡ cho các gia đình chính sách, gia đình nghèo tại tỉnh Bến Tre nhân dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022. Chương trình trao tặng quà cho hộ nghèo, hộ cận nghèo, người cao tuổi neo đơn, nạn nhân chất độc da cam, gia đình chính sách, hộ gia đình có người mắc bệnh COVID-19, người bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn huyện Châu Thành. Ban tổ chức đã trao tặng 150 suất quà Tết, mỗi suất trị giá 1,5 triệu đồng, khám bệnh phát thuốc miễn phí cho 100 lượt người với kinh phí hơn 149 triệu đồng, hỗ trợ chi phí cải tạo tuyến giao thông nông thôn tại địa phương với kinh phí 100 triệu đồng, hỗ trợ 50 triệu đồng cho công tác phòng chống dịch COVID-19 tại tỉnh Bến Tre.
Chương trình với sự tài trợ của công ty trách nhiệm hữu hạn Amway Việt Nam. Ra đời từ năm 2016, Home Party đã cùng các nhà phân phối có những năm tháng thành công rực rỡ và trở thành một công cụ thiết yếu hỗ trợ cho hoạt động kinh doanh. Thời đại 4.0 đã đến. Làm cách nào để chúng ta chuyển dịch những buổi tiệc, những buổi họp mặt lên nền tảng trực tuyến? Có khả thi cho việc đem những hình ảnh nấu ăn lên online? Làm cách nào để kết nối hoạt động kinh doanh và chủ đề nấu ăn? Cùng trả lời cho các câu hỏi trên trong sự kiện ra mắt hoành tráng trên nền tảng trực tuyến diễn ra vào quý 1 năm 2022. Chương trình nấu ăn thực tế ảo đầu tiên với sự tham gia của hàng trăm người cùng lúc. Ra mắt mô hình hỗ trợ kinh doanh hoàn toàn mới từ năm 2022. Giới thiệu chuỗi thử thách với các phần thưởng cực chất. Có sự tham gia của KOL nổi tiếng và hàng trăm nhà phân phối khách mời. Cùng Amway phát triển hoạt động kinh doanh trong thời đại mới.
what I really wanted to do was tell a story. Well, once upon a time in Ada, Michigan. It's twilight here in Ada, the winding down of another long and wonderful day. Every day is a gift from God. It's hard to believe we've seen the sun rise and set on more than 18,000 days since we started Amway. Sometimes it seems like it's all gone by in the blink of an eye. Sitting with Helen in the evening, I think back to our first days as Amway. Jay and I and a few others, just a handful of us, people willing to try something different, determined to be our own boss. We had faith in an idea and in ourselves. Our little empire didn't extend any further than we could drive on a tank of gas. We were a few dozen people covering a couple of 100 miles of territory. But we were bold enough to claim that we stood for nothing less than the American way. And it turned out we made a lot of new friends. People who wanted to change their families' lives with a business of their own and sell their customers products that would make their lives better too. It was fun from the first day. But you know, if your business makes it through enough days, you are bound to have a few dark and stormy nights. You know, the FDA and the FTC, a few other governments, breakaway distributors, we had plenty of battles. You know, Jay and I fought hard alongside many of you to make people understand our business is a legitimate business. And we won. And we were ready to grow, ready to explore new cultures, to meet new friends who shared our vision. Now it was your turn to help us realize that the American way wasn't about one geography or one language. It was about a common way of looking at the world and the potential that God put inside all of us. It was about a community all over the world now. And now, here we are today. I'm going on my 19,000th day at Amway. But somewhere, right now, at a meeting somewhere in the world, someone is having their first day. They're putting in the work that will make all the difference for them, that will qualify them to be part of the celebration of our 75th, even of our 100th anniversary. We've had a beautiful journey, and I am so proud and excited to know that the Amway journey will continue. That's what I'm thinking about at the end of another day. A good day. A good meeting. And so many good friends. But the best part is the sun's coming up tomorrow. Another day. Someone else's first day in our family. Can we ever be given a greater gift than that?
hoan chào mừng tất cả các anh chị nhà phân phối, khách hàng nhà phân phối đang theo dõi chương trình Amway Gala, Thời Khắc để Hành Động đang được phát sóng trực tiếp trên fanpage và YouTube của Amway Việt Nam. Thay mặt cho công ty Amway Việt Nam, Chí Tài xin được gửi đến cho tất cả các anh chị nhà phân phối và khách hàng lời chúc sức khỏe, lời cảm ơn chân thành và chúc mừng năm mới 2022 thịnh vượng, thành công. Các anh chị ơi, một năm nữa lại trôi qua, khép lại 365 ngày Amway Việt Nam và các anh chị nhà phân phối đã cùng nhau nỗ lực và cộng tác để chung tay đóng góp vào sự thành công của Amway Việt Nam ngày hôm nay. Chí Tài cũng như công ty Amway Việt Nam một lần nữa xin chân thành cảm ơn những nỗ lực vô cùng tuyệt vời và cố gắng không ngừng nghỉ của tất cả các anh chị nhà phân phối và sự yêu mến cũng như tin tưởng khách hàng dành cho Amway Việt Nam trong suốt thời gian vừa qua. Các anh chị nhà phân phối và khách hàng thân mến, nếu như ở hai chương trình hội nghị trực tuyến trước đó, các anh chị đã được trang bị cho mình một tinh thần chiến binh Amway kiên cường, quyết liệt và tiên phong để sẵn sàng chuyển mình mạnh mẽ cùng thời cuộc khi bước vào giai đoạn bình thường mới. Chí Tài tin rằng với những sự hỗ trợ vô cùng tuyệt vời đến từ ban giám đốc của công ty Amway Việt Nam, các chiến binh của chúng ta sẽ có những bước đi đầy mạnh mẽ, quyết liệt và tự tin trên hành trình kiến tạo sự nghiệp kinh doanh Amway vững chắc. Và có thể nói Amway Gala, Thời Khắc để Hành Động chính là một khởi đầu vô cùng hoàn hảo để chúng ta có những bước phát triển mạnh mẽ và gặt hái được nhiều thành công trong năm 2022. Và người ta vẫn thường nói rằng thiên thời, địa lợi, nhân hòa chỉ sự hài hòa và cân bằng của tất cả các yếu tố trong cuộc sống. Và với bối cảnh trong thời cuộc năm 2021 đã trang bị cho chiến binh Amway Việt Nam một tinh thần vững vàng, kiên định cũng như mở ra một cơ hội để Amway Việt Nam bắt nhịp cùng thời đại. Từ đó tăng tốc chuyển mình và có những bước tiến vượt lên dẫn đầu, chuyển hóa thành xu hướng tất yếu của thời đại. Và trong chương trình tối ngày hôm nay, Chí Tài rất vinh dự khi trở thành người đồng hành cùng các anh chị. Chúng ta hãy cùng tìm hiểu, chiêm nghiệm thông điệp lần này mà công ty Amway Việt Nam mong muốn truyền tải thông qua 3 yếu tố: thiên thời, địa lợi, nhân hòa. Chương trình Amway Gala, Thời Khắc để Hành Động là hội nghị trực tuyến đầu tiên được tổ chức tại Việt Nam trong không gian kết hợp giữa sân khấu 360 độ cùng công nghệ AI đặc sắc. Và đặc biệt hơn nữa là có sự góp mặt của hơn 1.000 nhà phân phối trên toàn quốc. Chương trình Amway Gala, Thời Khắc để Hành Động hứa hẹn sẽ mang đến cho tất cả các anh chị nhà phân phối, khách hàng cũng như khán giả đang theo dõi chương trình một trải nghiệm sống động nhất, chân thực nhất. Và không để các anh chị chờ đợi lâu hơn nữa, hãy cùng Chí Tài chào mừng sự xuất hiện của hơn 1.000 nhà phân phối Amway Việt Nam trong chương trình Amway Gala, Thời Khắc để Hành Động buổi tối ngày hôm nay ạ. Các anh chị nhà phân phối và khách hàng thân mến, có thể nói năm 2022 là thời điểm mà bất kỳ ai trong chúng ta đều cảm thấy hân hoan khi Việt Nam đã dần bước vào giai đoạn bình thường mới, đúng không ạ? Chính những sự chuyển mình của xã hội đã tạo nên cơ hội lớn cho những ai biết nắm bắt và tận dụng thời cơ, từ đó có cho mình những bước tiến mạnh mẽ và đột phá. Tuy nhiên, chắc hẳn các anh chị nhà phân phối chúng ta vẫn còn đôi chút trăn trở về những định hướng, chiến lược, hành động cho bản thân cũng như đội nhóm trong năm 2022, đúng không ạ? Và để đi tìm câu trả lời cho những câu hỏi trên, Tài xin mời các anh chị đến với phần chia sẻ đến từ đại diện ban giám đốc, chị Nguyễn Thị Lệ Uyên, giám đốc kinh doanh Amway Việt Nam. Và Tài tin chắc chắn rằng với những chia sẻ đầy tuyệt vời này sẽ giúp cho tất cả các anh chị nhà phân phối có thể hiểu rõ hơn về định hướng cũng như chiến lược để hỗ trợ hoạt động kinh doanh của nhà phân phối Amway trong năm 2022. Và sau đây, chúng ta hãy dành một tràng pháo tay thật lớn để chào đón sự hiện diện của chị Nguyễn Thị Lệ Uyên, giám đốc kinh doanh Amway Việt Nam tại sân khấu tối ngày hôm nay. Nhà phân phối và khán giả đang theo dõi chương trình Gala đặc biệt chào năm mới Nhâm Dần 2022 được livestream trực tiếp trên fanpage và YouTube của Amway Việt Nam. Thưa các anh chị, chúng ta đang đứng ở những ngày khởi đầu của một năm mới, của những hy vọng và quyết tâm, của những mục tiêu và nỗ lực cho một tương lai đầy hứa hẹn. Và chương trình này được đặc biệt thực hiện như một món quà mà Amway Việt Nam muốn dành tặng cho các anh chị nhà phân phối và khách hàng, những đối tác đã không ngừng đồng hành và nỗ lực cùng chúng tôi để mang lại một năm 2021 thành công rực rỡ. Người ta thường nói những gì không thể khiến chúng ta gục ngã sẽ giúp cho chúng ta trưởng thành hơn. Và quả thực năm 2021 với nhiều biến động,
như một chất xúc tác để giúp chúng ta khai phá được sức mạnh vô hình của chính mình. Chúng ta đã dần học cách thích nghi và thay đổi, tìm kiếm cơ hội trong thử thách, làm những điều chưa từng làm để đạt được những kết quả chưa từng đạt được. Cộng hưởng cùng sự nỗ lực của tất cả các anh chị nhà phân phối, chỉ số kinh doanh của Amway Việt Nam trong năm 2021 vô cùng ấn tượng. Doanh số tăng trưởng 2 chỉ số so với năm 2020. Lực lượng khách hàng và nhà phân phối mới không ngừng gia tăng. Số lượng nhà phân phối đạt danh hiệu mới cao nhất trong vòng 5 năm qua. Và đặc biệt, Amway Việt Nam là một trong những quốc gia có chỉ số tái đạt cao nhất trong khu vực châu Á-Thái Bình Dương. Để đạt được những kết quả ấn tượng như vậy, đó là quá trình nỗ lực không ngừng nghỉ của tập thể nhân viên và nhà phân phối Amway. Và ngay bây giờ, hãy cùng chúng tôi điểm lại hành trình nhiều cảm xúc này. Tháng 2 năm 2021, Amway Việt Nam, thương hiệu toàn cầu về sức khỏe và sắc đẹp, vinh dự nhận được bằng khen của Bộ Y tế do có nhiều đóng góp trong việc cải thiện tình hình dinh dưỡng cho trẻ em Việt Nam. Đây là lần thứ 2 liên tiếp trong vòng 3 năm, Amway đón nhận bằng khen của Bộ trưởng Bộ Y tế. Tháng 4 năm 2021, Amway Việt Nam vinh dự nhận được giải thưởng Rồng Vàng và được vinh danh là doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài FDI kinh doanh thành công tại Việt Nam trong vòng 10 năm liên tiếp. 3 sản phẩm thuộc dòng thực phẩm bảo vệ sức khỏe Nutrilite vinh dự tiếp tục nhận cúp vàng vì sức khỏe cộng đồng. Giải thưởng do Hiệp hội Thực phẩm chức năng Việt Nam tổ chức. Giải thưởng chính là nguồn động lực, cổ vũ mạnh mẽ để chúng tôi tiếp tục tăng cường đầu tư vào khoa học, đổi mới sản xuất để phục vụ nhu cầu của người tiêu dùng. Lễ ra mắt sản phẩm mới Artistry Skin Nutrition đã đánh dấu bước chuyển mình của thương hiệu thế hệ mới, cùng thông điệp vẻ đẹp khỏe mạnh với 2 bộ sản phẩm đầu tiên, cấp ẩm hydrating và cân bằng balancing. Đây được xem là sự kết hợp độc đáo với nguồn dưỡng chất thực vật tinh khiết từ thương hiệu Nutrilite, tiêu chuẩn mỹ phẩm sạch, truy xuất nguồn gốc và tính cá nhân hóa trong dòng sản phẩm ra mắt. Sau lễ ra mắt, doanh số trung bình tháng của Artistry Skin Nutrition được ghi nhận tăng 65% so với Hydravi, dòng sản phẩm bán chạy nhất của Artistry trong nhiều năm trước đây. Trong tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp trên toàn quốc, nhà máy Bình Dương đã thực hiện chiến dịch 105 ngày cắm trại và quy tắc 3 tại chỗ để duy trì sản xuất và kinh doanh liên tục, góp phần phát triển và tăng doanh số bán hàng của công ty. Kết quả thu được, sản lượng sản xuất tăng trung bình 150% so với năm 2020. Riêng những tháng cắm trại sản lượng đã tăng 200% so với những tháng bình thường. Đây chính là thành quả cho những nỗ lực của ban lãnh đạo cùng toàn thể nhân viên nhà máy nhằm đảm bảo duy trì sản xuất hàng hóa, phục vụ nhu cầu nhà phân phối và khách hàng tăng cao trong mùa dịch vừa qua. Sự kiện công bố điểm đến Hội nghị các cấp lãnh đạo 2022 lần đầu tiên được áp dụng công nghệ thực tế tăng cường AR tại Amway Việt Nam. Sự kiện được đầu tư quay phim cùng lúc tại 2 quốc gia, Việt Nam và Thái Lan, đã thu hút hơn 54.000 lượt tương tác, cùng với 50.000 lượt xem trên 2 kênh YouTube và Facebook Amway Việt Nam. Đây được xem là sự khởi đầu cho những điểm đến tuyệt vời trong năm 2022. Santorini, Hy Lạp, Auckland, New Zealand. Chuỗi hội nghị thành công lần đầu tiên thực hiện hoàn toàn trên nền tảng thực tế tăng cường AR đã lan tỏa và truyền cảm hứng mạnh mẽ về tinh thần chiến binh Amway. Cùng với đó là sự chuyển mình trong thời đại số và sự phát triển mạnh mẽ của thương mại mạng xã hội đã mở ra vận hội mới cho nhà phân phối tiến tới việc xây dựng nền tảng kinh doanh bền vững và phát triển thần tốc cùng Amway. Chuỗi sự kiện này đã nhận được sự quan tâm của hơn 80.800 lượt tiếp cận trên fanpage, hơn 66.800 lượt like, comment, share trên fanpage, hơn 48.200 lượt xem trên fanpage. Và đây cũng là sự kiện duy nhất nhận được 4.200 lượt xem trực tiếp,
con số cao nhất từ trước tới nay của chuỗi sự kiện trực tuyến của Amway Việt Nam. Nutrilite một lần nữa khẳng định vị thế của mình khi được tập đoàn nghiên cứu thị trường Euromonitor International Limited công bố. Sản phẩm protein từ Nutrilite là thực phẩm bổ sung protein bán chạy số 1 thế giới. Theo đó, chiến dịch tự hào Nutrilite protein bán chạy số 1 thế giới đã được khởi động. Chỉ trong 2 ngày công bố đã có hơn 30 bài báo uy tín, tiếp cận hơn 2 triệu người dùng với hơn 5.000 lượt chia sẻ. Chiến dịch còn nhận được hơn 150 bài dự thi lan tỏa sự tự hào và vô cùng sáng tạo. Và đánh giá tích cực từ các nghệ sĩ nổi tiếng như Quốc Cơ Quốc Nghiệp, Hoa hậu Khánh Vân, ca sĩ Phương Vi Idol và diễn viên Bảo Thanh. Năm 2021, Amway tự hào lần thứ 2 nhận được giải thưởng nơi làm việc tốt nhất châu Á năm 2021. Đây là giải thưởng do tạp chí SRICA tổ chức bình chọn. Chính các Amwayer là những người đã góp phần to lớn tạo nên giải thưởng này. Giải thưởng được xem là sự tưởng thưởng cho những nỗ lực và cống hiến không biết mệt mỏi, bất kể ngày đêm của tập thể nhân viên Amway Việt Nam. Sản phẩm mới Body Key by Nutrilite Coffee and Chocolate của nhãn hàng Body Key chính thức được ra mắt. Tiếp cận hơn 72.000 người tiêu dùng, gần 41.000 lượt tương tác với 1.500 người xem chương trình cùng lúc. Doanh số của sản phẩm Body Key by Nutrilite tăng trưởng hơn 25% so với cùng kỳ năm 2020. Lễ ra mắt không chỉ đa dạng thêm mùi vị sản phẩm Body Key by Nutrilite, mà đây cũng chính là cơ hội tiềm năng cho nhà phân phối để phát triển kinh doanh cùng Body Key. Chương trình ký kết hợp tác chiến lược cùng Viện Dinh dưỡng đào tạo tư vấn viên sức khỏe đã giúp cho nhà phân phối được phát triển toàn diện với tiêu chí giàu kiến thức, giỏi kỹ năng, tròn sức khỏe và vững kinh doanh. Nhờ được trang bị các năng lực mạng xã hội như xây dựng nhãn hiệu và phát triển cộng đồng đã trở thành nguồn cảm hứng mạnh mẽ về chăm sóc sức khỏe chủ động cho người tiêu dùng. Những gì đạt được trong năm 2021 chính là nền tảng để giúp chúng ta tự tin và hướng đến năm 2022 bùng nổ hơn nữa. Đây chính là thời khắc để hành động. Và ngay bây giờ, hãy lên kế hoạch, đặt mục tiêu và chuẩn bị cho mình một sự quyết tâm. Vì chỉ có hành động mới mang lại kết quả. Mỗi người trong chúng ta hãy mở lòng mình, bước ra khỏi vùng an toàn, thử và trải nghiệm cái mới, không ngừng nỗ lực vươn lên để nắm bắt và đón đầu xu thế. Hãy hành động mọi thứ ngay từ bây giờ, bởi vì không bây giờ là không bao giờ. Chúc các anh chị thành công. Các anh chị ơi, trước khi đi đến phần tiếp theo của chương trình, các anh chị đừng quên tham gia vào mini game của chúng ta ngày hôm nay các anh chị nhé. Hãy để lại comment, đáp án và tag 3 người bạn của mình để trở thành những chủ nhân của những phần quà hấp dẫn đến từ công ty Amway Việt Nam. Và kết quả của chúng ta sẽ được công bố ngay ở cuối chương trình. Các anh chị nhà phân phối và khách hàng thân mến, Amway luôn tưởng thưởng xứng đáng cho những nỗ lực và thành công của nhà phân phối. Và ngày hôm nay, Chí Tài vô cùng vinh dự và lấy làm tự hào khi được đại diện cho công ty Amway Việt Nam vinh danh cho tất cả các anh chị nhà phân phối đã đạt những danh hiệu mới trong năm 2021. Xin trân trọng kính mời các anh chị hãy cùng Chí Tài hướng mắt về phía sân khấu để cùng chứng kiến giây phút vinh danh đầy tự hào dành cho những anh chị nhà phân phối đã tạo nên những kết quả kinh doanh vô cùng ngoạn mục và tuyệt vời trong năm 2021.
Và đầu tiên, xin chúc mừng cho tất cả các anh chị nhà phân phối đã đạt danh hiệu Silver Producer. Và ngay sau đây, xin chúc mừng cho tất cả các anh chị nhà phân phối đã đạt danh hiệu Gold Producer. Và ngay bây giờ, xin chúc mừng cho tất cả các anh chị nhà phân phối đạt danh hiệu Platinum. Và ngay bây giờ, xin chúc mừng các nhà phân phối đạt danh hiệu Ruby. Và ngay bây giờ, xin chúc mừng cho tất cả các anh chị nhà phân phối đạt danh hiệu Founder Platinum. Và ngay bây giờ, xin chúc mừng cho tất cả các anh chị nhà phân phối đạt danh hiệu Sapphire. Và ngay bây giờ, xin chúc mừng cho tất cả các anh chị nhà phân phối đã đạt danh hiệu Emerald.
Và ngay sau đây, xin chúc mừng cho tất cả các anh chị nhà phân phối đạt danh hiệu Founder Emerald. Sau đây, xin mời các anh chị cùng đến với trí tài đến với phần vinh danh cho danh hiệu Diamond trong năm 2021. Những nhà phân phối lãnh đạo đã tạo nên những kết quả kinh doanh vô cùng tuyệt vời và góp phần to lớn vào thành công của Amway Việt Nam. Và có thể nói rằng, thành công của các nhà phân phối lãnh đạo Diamond đã giúp lan tỏa giá trị của Amway, tạo nên động lực mạnh mẽ cho hệ thống và đội nhóm nỗ lực cố gắng không ngừng. Và xin được chúc mừng Diamond, Trần Văn Trí và Lê Thị Kim Liên. Xin được chúc mừng Diamond, Nguyễn Thị Giang. Đây là sự thành công hoàn toàn xứng đáng với những nỗ lực tuyệt vời của nhà phân phối lãnh đạo Diamond. Một lần nữa, Tài xin được chúc mừng Diamond, Trần Văn Trí và Lê Thị Kim Liên cùng Diamond, Nguyễn Thị Giang. Chắc hẳn các anh chị nhà phân phối và khách hàng cũng sẽ đều đồng tình với trí tài một thực tế rằng khó khăn càng nhiều bao nhiêu thì quả thu về càng ngọt bấy nhiêu, đúng không các anh chị? Và có thể nói, thành công của các anh chị chính là minh chứng cho việc khi bạn đã có mục tiêu, kiên trì hành động thì cả thế giới sẽ nhường đường cho bạn. Và bây giờ, xin các anh chị hãy cùng trí tài gửi lời chúc mừng đến nhà phân phối lãnh đạo Phạm Bảo Thơ và Nguyễn Thanh Trung khi đã xuất sắc lần lượt chinh phục liên tiếp 4 danh hiệu Founder Diamond, Executive Diamond, Founder Executive Diamond và cuối cùng danh hiệu cao quý nhất Double Diamond. Quả là một thành công đầy tự hào cho chính Double Diamond Phạm Bảo Thơ và Nguyễn Thanh Trung nói riêng, cũng như công ty Amway Việt Nam nói chung, đúng không ạ? Và một lần nữa, trí tài xin được thay mặt cho công ty Amway Việt Nam xin được chúc mừng Double Diamond Phạm Bảo Thơ và Nguyễn Thanh Trung. Mong rằng danh hiệu Double Diamond sẽ tạo cho quý anh chị được nguồn cảm hứng và sự nhiệt huyết nhiều hơn nữa để có thể lan tỏa những năng lượng tích cực cũng như giá trị tốt đẹp cho toàn thể nhà phân phối của Amway Việt Nam. Một lần nữa, xin được chúc mừng cho hơn 758 nhà phân phối đã đạt danh hiệu mới trong năm 2021. Và Tài tin chắc chắn rằng sự nỗ lực bền bỉ cùng tinh thần cộng tác tuyệt vời sẽ giúp cho tất cả các anh chị nhà phân phối chinh phục được nhiều nấc thang danh hiệu cao hơn nữa trong sự nghiệp kinh doanh Amway. Chúng ta hãy cùng nhau kiến tạo cho nền móng kinh doanh Amway vững chắc và giúp cho Amway phát triển mạnh mẽ hơn nữa trong năm 2022. Hãy cùng Tài đến với nội dung tiếp theo cực kỳ thú vị thông qua những câu chuyện thành công đến từ chính các nhà phân phối lãnh đạo Amway. Và đặc biệt hơn nữa, chúng ta sẽ có phần đối thoại giữa nhà phân phối và ban giám đốc công ty Amway Việt Nam để giúp cho tất cả các anh chị tìm ra câu trả lời cho bản thân và đội nhóm. Chúng ta hãy cùng nhau lắng nghe những chia sẻ của những nhà phân phối lãnh đạo dưới góc nhìn của họ về Amway để thấy được Amway Việt Nam đã có những chính sách hỗ trợ cho nhà phân phối như thế nào và vì sao các nhà phân phối lãnh đạo lại lựa chọn kiên trì và đồng hành cùng Amway Việt Nam. Và không để các anh chị chờ đợi lâu nữa, hãy cùng Tài gặp gỡ và giao lưu với các khách mời trong buổi tối ngày hôm nay. Xin trân trọng giới thiệu Founder Emerald Trần Kim Nhị. Mặc dù cô đã ở độ tuổi U60, nhưng những thành tích của cô với Amway là vô cùng tuyệt vời. Hãy theo dõi đoạn clip sau đây để hiểu rõ hơn về cô các anh chị nhé. Xin được trân trọng giới thiệu Founder Emerald Nguyễn Trần Thiên Thanh. Anh xuất thân là một kỹ sư viễn thông. Vậy lý do tại sao anh lại lựa chọn Amway là đích đến trong hoạt động kinh doanh của mình?
Hãy cùng Tài tìm hiểu qua đoạn clip sau đây. Xin trân trọng giới thiệu Emerald Phạm Thảo Vi, một lãnh đạo đại diện cho thế hệ Gen Z. Vậy động lực gì để Vi có thể lựa chọn Amway để phát triển hoạt động kinh doanh? Hãy cùng Tài theo dõi đoạn clip sau đây các anh chị nhé. Và bây giờ, xin được chào mừng sự xuất hiện của 3 vị khách mời trong buổi tối ngày hôm nay. Và đi xin được mời chị Nguyễn Thị Lệ Uyên, giám đốc kinh doanh của công ty Amway Việt Nam, quay trở lại sân khấu để cùng 3 khách mời của chúng ta có những phần trao đổi và thảo luận ngay sau đây. Xin chào các anh chị nhà phân phối khách mời ạ. Xin chào chị Uyên ạ. Chị Uyên ơi, thì ngày hôm nay thì chắc là câu hỏi đầu tiên thì Tài xin được phép đặt cho chị Uyên được không ạ? Chương trình ngày hôm nay có tên là Amway Gala, Thời Khắc để Hành Động và lại được tổ chức vào đầu xuân năm mới nữa. Thì không biết là thông điệp mà công ty Amway Việt Nam muốn gửi đến cho tất cả các anh chị nhà phân phối cũng như khách hàng là gì được không ạ? Thực sự là Uyên rất là nóng lòng để chia sẻ với các anh chị ý nghĩa của tên gọi chương trình ngày hôm nay, Thời Khắc để Hành Động. Rất là nhiều nhà phân phối lãnh đạo chia sẻ với Uyên rằng là đây là thời điểm lý tưởng nhất để làm Amway. Tại sao lại như vậy? Nhìn về bối cảnh xã hội, rõ ràng có rất là nhiều sự thay đổi trong giai đoạn vừa qua. Và những sự thay đổi này lại rất ủng hộ đến cơ hội kinh doanh của chúng ta. Càng ngày càng có nhiều người quan tâm đến việc chăm sóc sức khỏe chủ động và tìm kiếm những dòng sản phẩm để chăm sóc sức khỏe của mình, cũng như tìm kiếm những cơ hội kinh doanh tự do. Ở góc độ của tập đoàn thì trong những năm vừa qua, tập đoàn đã đẩy mạnh chiến lược phát triển kinh doanh trên mạng xã hội để giúp đỡ nhà phân phối tìm kiếm và phát triển được nhiều lực lượng khách hàng trung thành hơn, để xây dựng được một nền tảng khách hàng vững chắc hơn. Đồng thời với sự ra đời của chương trình trả thưởng Core Plus đã giúp cho cơ hội kinh doanh Amway trở nên hấp dẫn hơn bao giờ hết. Ở tại Việt Nam thì Amway của chúng ta đang bước sang năm thứ 15, một hành trình đủ dài, đủ thăng trầm, đủ độ chín. Mà nói ở trong bóng đá, người ta hay gọi đó là điểm rơi phong độ. Và Amway cũng như nhà phân phối lãnh đạo đã đầy đủ kinh nghiệm, trải nghiệm và kể cả là sự trưởng thành để có thể có những chiến lược cũng như sự hỗ trợ phù hợp để giúp cho tất cả các anh chị nhà phân phối kinh doanh dễ dàng và thành công nhanh hơn. Tuy nhiên, tất cả những điều Uyên vừa chia sẻ chỉ mới là điều kiện cần. Chỉ là thiên thời địa lợi, chúng ta vẫn cần điều kiện đủ, đó là nhân hòa, đó là nội lực, là sự nỗ lực của tất cả các anh chị nhà phân phối lãnh đạo đang ngồi ở sân khấu ngày hôm nay, cũng như tất cả các khán giả đang xem chương trình livestream. Chỉ cần chúng ta quyết tâm, nỗ lực và quyết liệt thực hiện được mục tiêu, chắc chắn Amway Việt Nam sẽ cất cánh. Qua những gì mà chị Uyên chia sẻ thì chúng ta có thể hiểu được rằng thông điệp của Amway muốn truyền tải đến cho tất cả các anh chị là gì, đúng không ạ? Thiên thời thì chúng ta có thể hiểu là thời điểm mà chúng ta bắt đầu kinh doanh Amway, đúng không ạ? Và địa lợi chính là những lợi thế mà Amway đã và đang xây dựng trong suốt hơn 14 năm qua. Và yếu tố quan trọng nhất mà Tài thấy ban giám đốc cũng chia sẻ rất là nhiều trong những cuộc họp gần đây, đó chính là yếu tố nhân hòa, hay chúng ta gọi là yếu tố con người, đúng không ạ? Theo Tài được biết thì cô Nhị ở đây là một nhà phân phối lãnh đạo vô cùng tuyệt vời
khi cô đã đạt cùng một lúc cả hai danh hiệu là Emerald và Founder Emerald. Vậy thì cô Nhị ơi, cô có thể là cho con hỏi cô một câu được không? Không biết là trong năm vừa qua khi mà cô đã đạt được những danh hiệu tuyệt vời như vậy thì cái sự khác nhau giữa những lần lên kế hoạch để cô có thể là đạt được cái kết quả tuyệt vời như vậy trong năm 2021 được không ạ? Thì cô có thể chia sẻ với con cũng như là tất cả các anh chị nhà phân phối và khách hàng đang xem chương trình được biết được không cô? Cô cảm ơn câu hỏi của con đã cho cô có cơ hội là kể lại cái quá trình cô đến Amway như thế nào. Thời gian đầu cô đến Amway cô không hiểu Amway là cái gì hết. Cô không hiểu là Amway có kinh doanh mà không có bỏ vốn. Nhưng mà cô đến đây chỉ vì nể một người bạn và sau đó cô dùng sản phẩm. Dùng sản phẩm thấy tốt thì bắt đầu cô truyền tải. Dùng sản phẩm mình khỏe, mình trẻ, mình đẹp, ai cũng khen hết thì bắt đầu cô đi chia sẻ. Chia sẻ như vậy thì cuối cùng cô lại nhận được thu nhập. Cô cảm thấy vui. Vui là sao? Là vì mình đi giúp người mà mình lại có thu nhập, cái đó quá tốt. Thì lúc đó bắt đầu cô mới lãnh đạo mới nói chị ơi đặt mục tiêu đi. Tại vì sau này sẽ chu du thế giới thừa kế cho con. Thì cô nói đừng bao giờ kêu cô đặt mục tiêu. Tại vì cô lớn tuổi rồi, rất là áp lực khi đặt mục tiêu. Cô nói cô đến đây để vui thôi, làm được bao nhiêu thì làm. Chính vì vậy mà thời gian dài thì bắt đầu 5-6 năm cô vẫn là founder Platinum. Đến khi cô lên Sapphire, founder Sapphire là 2018. Thì lúc đó thì bắt đầu cô thấy được giá trị của Amway. Và lãnh đạo có mục tiêu đó là phước hạnh của đồng đội. Lãnh đạo không có mục tiêu đó là tai họa của đồng đội. Thì lúc đó lãnh đạo của cô đặt mục tiêu, lãnh đạo cô lên Diamond, là bắt đầu lãnh đạo cô là vẽ ra mục tiêu, vẽ ra hướng đi lên Double Diamond. Thì cô cảm thấy rất là hưng phấn với sự nghiệp này. Và cô nỗ lực một mạch, cô lên đó là Emerald, Founder Emerald. Thì tiếng dưới cô cũng nỗ lực lên Emerald. Thì cô cảm thấy đúng sự nghiệp cá nhân nhưng mà hành vi là của đồng đội. Đoàn đội thắng, cá nhân thắng. Thì lúc đó cô cảm thấy rất là hạnh phúc. Mục tiêu của cô 2022 là Diamond, 2023 là Double Diamond và 2025 sẽ là FC. Cô tin, cô U60 cô làm được thì cô tin tất cả các bạn sẽ làm được. Yeah, cô lên. Vâng, xin cảm ơn phần chia sẻ của cô Nhị rất là nhiều. Và nhắc đến sự bền bỉ và kiên cường thì Tài lại nhớ đến một bạn trẻ, một lãnh đạo trẻ, một lãnh đạo đại diện cho thế hệ Gen Z là bạn Thảo Vi ạ. Các anh chị có biết là bạn ý đang thuộc thế hệ Gen Z mà bạn ý đã là một Emerald của công ty Amway Việt Nam. Các anh chị có thấy tuyệt vời không ạ? Và Vi ơi, thì không biết là với một Emerald trẻ, một lãnh đạo trẻ như em thì động lực nào đó thôi thúc em trong quá trình em kinh doanh Amway? Đây cũng là cái câu hỏi mà Vi thường xuyên phải tự hỏi chính bản thân mình, đặc biệt đó là trong cái khoảng thời gian đầu mà Vi bắt đầu cơ hội kinh doanh Amway, đó là cái động lực nào để Vi có thể vượt qua tất cả những cái khó khăn, tất cả những cái thử thách để mình có thể đạt được những cái mục tiêu ở trong kinh doanh Amway. Và Vi nghĩ rằng ngày hôm nay thì tất cả các anh chị nhà phân phối Amway, khi mà chúng ta lựa chọn cơ hội kinh doanh Amway thì các anh chị cũng sẽ giống như Vi, đó là bởi vì chúng ta mong muốn đạt được một cái điều gì đó trong tương lai. Chúng ta không có gọi là chúng ta không có chấp nhận cuộc sống hiện tại và mình luôn luôn hướng đến một cuộc sống tuyệt vời hơn, đúng không ạ? Và bản thân Vi thì khi mà Vi đến với kinh doanh Amway thì Vi rất là mong muốn thực hiện được những cái ước mơ trong cuộc đời của mình. Vi nhớ rằng cái lúc mà mình bắt đầu cơ hội kinh doanh Amway thì cái lúc này Vi chỉ mới 18 tuổi thôi, và mang trong mình rất là nhiều những cái ước mơ, rất là nhiều những cái hoài bão, bỏ cái vùng quê Bình Định của mình để vào thành phố Hồ Chí Minh. Và Vi rất là hy vọng rằng tương lai của mình sẽ có một cái cuộc sống rất là tốt đẹp. Và lúc đó thì Vi được cái người chị gái ruột của mình là cũng là một lãnh đạo trong kinh doanh Amway đưa Vi đến một cái chương trình hội nghị của Amway. Và ngay tại cái lúc đó thì Vi đã biết được đây chính là cái con đường của mình, đây chính là cái con đường có thể giúp mình đạt được tất cả những cái ước mơ. Và cái câu hỏi mà Vi thường hỏi chính bản thân mình đó là lý do tại sao mình lại lựa chọn cơ hội kinh doanh Amway, mình lại lựa chọn một cái con đường mà khác so với rất là nhiều những cái người bạn trẻ khác. Và Vi nghĩ rằng nếu như các anh chị cũng hỏi chính bản thân mình cái câu hỏi này thì nó sẽ giúp cho chúng ta phát triển được cái nội lực bên trong của chúng ta. Bởi vì cái quan trọng nhất đó là cái nội lực bên trong mình nó sẽ lớn hơn nhiều so với ngoại lực tác động từ bên ngoài, có đúng không ạ? Và Vi cảm thấy rằng rất là may mắn bởi vì Vi sinh ra và lớn lên trong một cái hoàn cảnh rất là đặc biệt. Ba mẹ thì ly hôn từ khi Vi còn rất là nhỏ, và đó là lý do mà chỉ có một mình mẹ Vi thôi, rất là vất vả, rất là tần tảo, mỗi một ngày đều phải đi làm việc để có thể lo cho hai chị em Vi ăn học. Cho nên khi mà mình nhìn thấy cái hoàn cảnh đó, Vi nhìn thấy mẹ mình rất là vất vả giống như vậy. Nhưng mà cuộc sống gia đình thì rất là khó khăn.
Cho nên là bản thân bên trong của Vi á, lúc nào mình cũng mong muốn đó là mình phải làm một cái gì đó để tương lai mình có thể báo hiếu lại cho bố mẹ của mình. Và Vi cảm thấy rằng cơ hội kinh doanh Amway là một cơ hội rất là tuyệt vời. Nếu như ngày hôm nay Vi không hợp tác với tập đoàn Amway, Vi không có cơ hội Amway thì chắc có lẽ bây giờ đây Vi cũng là một người bạn trẻ rất là bình thường. Để mà Vi có một cái sự thành công giống như ngày hôm nay, bởi vì Vi cùng với tất cả các anh chị nhà phân phối, chúng ta đang đứng trên vai người khổng lồ, có đúng không ạ? Chúng ta đang được hợp tác với một tập đoàn rất là tuyệt vời, và Vi cảm thấy rằng không có cái cơ hội kinh doanh nào mà nó tuyệt vời giống như là cơ hội kinh doanh Amway cả. Và Vi cảm thấy rằng ngày hôm nay để mà mình có thể đạt được những cái thành tựu khi mà mình còn rất là trẻ giống như vậy, là một cái phần rất là lớn dựa vào những sự nỗ lực của các anh chị nhân viên Amway, của ban giám đốc Amway. Bởi vì Vi cảm thấy rằng giống như trong cái đợt dịch vừa qua thì mọi người đang rất là lo lắng không biết phải làm như thế nào, và bản thân nhà phân phối Vi nghĩ rằng chúng ta rất là ăn ngon ngủ yên, đúng không ạ? Bởi vì đằng sau đó thì đã có nhân viên Amway, đã có ban giám đốc Amway lo hết tất cả mọi thứ cho chúng ta rồi. Và Vi cảm thấy rằng ngày hôm nay làm kinh doanh Amway chúng ta chỉ cần một điều duy nhất thôi, đó là các anh chị hãy tự hỏi chính bản thân mình ước mơ của mình là gì, và đây chính là cái kim chỉ nam để giúp cho chúng ta có thể vượt qua hết tất cả những cái khó khăn, tất cả những cái thử thách trong kinh doanh Amway, đúng không ạ? Và ngày hôm nay đã có Amway, đã có công ty, đã có ban giám đốc Amway lo hết tất cả những cái chiến lược rồi, và Vi cảm thấy rất là an tâm về tương lai của mình khi mà mình được hợp tác với Amway. Và Vi nghĩ rằng bản thân Vi là một cái người bạn trẻ, không có tiền, không có mối quan hệ, không có kinh nghiệm, không có bất kỳ điều kiện gì hết, mà ngày hôm nay Vi cũng làm được, thì Vi tin tưởng tất cả các anh chị đều sẽ làm được, đúng không ạ? Chúng ta hãy cùng nhau thiết lập mục tiêu cho một năm mới và cùng nhau hướng đến kỷ niệm Amway 15 năm, và mục tiêu của Vi nhất định cũng sẽ chinh phục mục tiêu Diamond và hoàn thành mục tiêu FC trước năm 30 tuổi. Và Vi xin chúc tất cả các anh chị thành công ạ. Cảm ơn phần chia sẻ của Vi rất là nhiều. Và nhắc đến tuổi trẻ thì chúng ta sẽ nhắc đến sự nhiệt huyết, đúng không ạ? Còn nhắc đến những người từng trải thì chúng ta sẽ nghĩ ngay đến những kinh nghiệm hay là những tầm nhìn bao quát của những người thế hệ đi trước, đúng không ạ? Thì cho con hỏi là động lực nào để cô có được sự cố gắng và thành công như ngày hôm nay ạ? Cô không biết là cô có thể chia sẻ cho con cũng như là tất cả các anh chị khán giả được biết được không cô? Rồi, cô cảm ơn Tài. Cô xin chia sẻ là động lực nào để thấy là ở cô ở tuổi 60 mà cô vẫn nỗ lực, cô vẫn đặt mục tiêu. Tại vì cô nghe thầy cô nói khi đến lớp học, thầy cô nói là ai được xã hội giáo huấn, người đó mới thấy được Amway tốt. Cô 30 năm bên ngoài rồi, 30 năm bên ngoài cô làm rất là nhiều việc, nhưng mà kết quả không có. Cô làm nhiều việc dữ lắm, cô bươn chải nhiều dữ lắm, nhưng mà kết quả thì không được giống như mình mong muốn. Kết quả không giống như những gì mình nghĩ. Nhưng mà đến khi thấy Amway thì cô không biết cô đã đánh mất 2 năm. 2 năm để nỗ lực. Khi mà cô hiểu được Amway rồi thì cô thấy cô không còn thời gian nữa. Tuổi trẻ tụi con còn thời gian, nhưng mà ở tuổi cô không còn thời gian nữa. Cô phải chạy đua với thời gian thôi. Cô phải nỗ lực hết mình thôi. Tại vì con cô, vì gia đình cô, vì những người đi theo cô, vì đoàn đội của cô, và vì một công ty quá tốt. Cô đi tìm suốt rồi, không có một cái công ty nào, một đối tác nào mà tốt giống như Amway. Luôn luôn hỗ trợ, luôn luôn giúp đỡ, và một đoàn đội là luôn luôn làm mình vì mọi người vì mình. Đoàn đội yêu thương giúp đỡ lẫn nhau. Thì lúc đó cô không còn mặc cảm nữa, mà cô cảm thấy là bản thân mình phải có động lực. Tại vì mình định vị mình là người lãnh đạo, mình phải giúp đỡ những người đi theo mình. Một người lãnh đạo là luôn tiến thẳng về phía trước. Một người lãnh đạo là một người là đầu tàu. Mình phải mạnh mẽ lên, mình là chỗ dựa của đoàn đội. Thì mục tiêu cô đặt mỗi ngày một lớn lên. Thời gian không còn, nhưng Amway sao? Amway không chê mình ở tuổi bao nhiêu hết các anh chị. Amway không bắt mình phải về hưu. Bên ngoài là 55, 60 về hưu, nhưng Amway không bắt buộc các anh chị về hưu. Các anh chị có quyền nỗ lực đến khi nào các anh chị muốn ngưng. Các anh chị thành công, các anh chị muốn nghỉ giờ nào cũng được hết. Thì mình thấy được là Amway tự do trên cả tự do. Và nghỉ về hưu để làm gì các anh chị? Về hưu thì mình trở thành một bà lão. Ở nhà thì trở thành một bà lão. Mình nghe thầy cô nói một câu là gì? Thà chết trên sân khấu không chết trên giường bệnh. Mình hãy làm cuộc đời mình tỏa sáng, đừng để nó rỉ sét. Và mình là ai trong cuộc đời này? Mình vui là mình đi giúp đỡ mọi người mà mình lại có kết quả, đó là giá trị các anh chị. Và mình cảm thấy làm Amway là làm gì? Làm Amway là đi thực hiện giấc mơ cho bản thân mình và giúp nhiều người thực hiện được giấc mơ. Đó là điều mà cô cảm thấy mình giống như là mình đang tạo phước và mình đang được phước, thì cô sẽ tiếp tục chiến đấu.
chiến đấu đến một ngày nào cô không còn trên đời này nữa, thì cô sẽ đồng hành cùng Amway và đồng hành cùng đoàn đội. Bản thân mình phải nỗ lực nhiều hơn nữa, tại vì môi trường này là giúp người khác là giúp chính mình, và giúp chính mình còn thừa kế lại cho con cho cháu mình. Nỗ lực một lần cho mãi mãi thì tại sao không làm? Bên ngoài cô nỗ lực mãi mãi 30 năm nhưng cô chưa được một cái gì hết. Đó là cái mà cô đang nỗ lực, và đó cũng là sức mạnh của cô, sự hành động của cô để cô hành động. Cô cảm ơn con rất là nhiều, cảm ơn công ty Amway rất là nhiều đã cho cô có cơ hội ngày nay để nói được những cái cảm nghĩ của mình tại sao cô hành động. Cô cảm ơn con rất là nhiều. Vâng, thưa các anh chị, một phần chia sẻ hết sức là xúc động đến từ phía cô Nhị, đúng không ạ? Và bản thân Tài khi mà nghe những gì mà cô Nhị chia sẻ thì cũng đều hết sức xúc động, đúng không các anh chị? Và Tài rất tâm đắc cái ý của cô Nhị, đó chính là không ngừng tiến lên phía trước, và giúp đoàn đội chính là giúp chính mình, đúng không cô? Ban nãy thì chúng ta cũng đã đi qua rất là nhiều những cung bậc cảm xúc khác nhau, để chúng ta có thể hiểu hơn được xem là động lực nào để cho các chiến binh Amway của chúng ta có thể nỗ lực không ngừng trên con đường kinh doanh Amway, đúng không ạ? Và ở câu hỏi tiếp theo thì em cũng rất là muốn hỏi anh Thanh, đối với thời cuộc hiện nay, đối với những xu hướng mà chúng ta đang theo đuổi, đối với những gì mà chúng ta đang thực hiện, thì anh Thanh thấy liệu đây có phải là một thời điểm tốt để cho chúng ta bắt đầu kinh doanh Amway hay không? Nói về cái quan điểm của anh với thời đại bây giờ thì hồi trước đây cách vài năm mà khi mà anh bắt đầu nghiên cứu về Amway thì anh có đọc một cái cuốn sách, người ta nói là đây là một cái cơ hội thuận lợi nhất trong lịch sử loài người. Cái ngành mà bán hàng trực tiếp và ngành kinh doanh theo mạng đó, nó là một cơ hội thuận lợi nhất trong lịch sử loài người, bởi vì không có một cái cơ hội nào mà nó có thể làm giải quyết cái khuyết điểm của việc khởi nghiệp truyền thống như là kinh doanh trực tiếp. Thì khi mà tất cả mọi thứ đều đưa lên online hết, thì anh có thể nói là thời điểm bây giờ để làm kinh doanh trực tiếp hay là làm mô hình kinh doanh kiểu như Amway, đó là một cái thời điểm thuận lợi nhất trong lịch sử loài người. Tại vì cách đây khoảng mười mấy năm lúc mà anh học đại học thì lúc đó thì ngoài cái chuyện đi học ra thì anh chỉ có thể là đi làm bồi bàn nè, đi làm tiếp thị nè, đi dạy thêm thôi để phụ giúp bố mẹ của mình. Nhưng mà bây giờ thì cái lứa trẻ, các bạn trẻ như là Vi ở đây là đã có thể tiếp cận với internet từ rất là sớm, có smartphone, có laptop, cho nên là các bạn có thể có rất nhiều cái cơ hội học tập, và nếu mà mình năng động một chút là mình có thể kiếm tiền trong lúc mình ngồi học ở nhà trường. Ví dụ như Vi ở đây là hoàn toàn có thể gửi tiền về cho ba mẹ trong lúc mình học rồi, đúng không? Và cái thời của anh thì nó không có cái chuyện đó. Và internet đối với anh thì anh nghĩ là nó đã thay đổi hoàn toàn những cái trật tự của xã hội. Cái thời của anh, ví dụ như mình muốn có ước mơ, có hoài bão, mình rất là hạn chế về cơ hội. Mình chỉ có thể là phấn đấu theo con đường truyền thống là đi thăng tiến trong nghề nghiệp, hoặc là mình ra mình khởi nghiệp, mình vay mượn gì đó, mình khởi nghiệp theo kiểu truyền thống. Nhưng mà nó rất là rủi ro. Nhưng mà bây giờ mấy bạn trẻ là anh thấy là có rất nhiều bạn rất là giàu, rất là kiếm được rất nhiều tiền, còn rất trẻ. Và đối với internet và cái mạng xã hội bây giờ thì một người ta có thể đổi đời sau một đêm. Anh có thể làm ví dụ như là trên mạng thì có các bạn Lộc Phụ Hồ, hay là bạn Sang Vlog, hay là một số bạn TikTok triệu view mà anh không nhớ tên. Ví dụ như là có một bạn ở đâu ở miền Tây đó cứ nhìn trên cái điện thoại rồi chớp mắt, bạn cũng có thể xây dựng được kênh triệu view. Rồi có bạn nào đó ở ngoài Phú Yên, Bình Định, bạn cover lại những cái ca khúc của các ca sĩ nổi tiếng, cũng tạo ra một cái kênh triệu view. Và cái cơ hội người ta đổi đời từ việc làm những cái việc mà mình yêu thích đó, thì cái chuyện đó nó không xảy ra cái thời của anh đó. Còn nói về Amway thì sao? Bây giờ ở mình sẽ thấy là trong cái môi trường Amway của mình có rất nhiều bạn bây giờ thành danh rất là trẻ. Ví dụ như Vi ở đây, nếu em nghĩ đây một người mà bây giờ 25 tuổi đã là Diamond, thì cái phần đời còn lại của họ thì họ sống như thế nào? Và anh nghĩ là cuộc đời sẽ là đẹp như mơ, đúng không? Đó, cho nên là khi mà nghĩ về cái chuyện đó, khi mà nhìn Vi ở đây thì anh đã thấy là cảm thấy là mình bị thiệt thòi so với các bạn trẻ bây giờ rồi, đúng không? Đó, cho nên là bây giờ mọi thứ đều đã chuẩn bị rồi, và với internet và mạng xã hội thì cái cơ hội mà mọi người đổi đời nó ngắn hơn rất là nhiều. Và anh có thể nói là gì? Là mọi người có thể làm một cái cuộc cách mạng cuộc đời của mình với Amway và với mạng xã hội. Vâng, xin cảm ơn phần chia sẻ của anh Thanh rất là nhiều. Và các anh chị ơi, các anh chị hãy comment số 9 vào khung chat để cảm ơn phần chia sẻ của anh Thanh được không ạ? Và thả thật nhiều tim, thả thật nhiều like cho anh Thanh trên khung chat được không các anh chị? Và Tài tin chắc chắn rằng đây là một thời điểm vàng
để chúng ta bắt đầu hoạt động kinh doanh Amway theo như lời anh Thanh nói. Và đối với những anh chị nhà phân phối nào mà chúng ta vẫn đang tiếp tục hành trình trên con đường kinh doanh Amway thì các anh chị hãy phát triển mạnh mẽ hơn nữa. Còn những ai mà đang quan tâm hay còn đang cân nhắc về lựa chọn Amway, đúng không ạ? Thì đây sẽ là thời điểm vàng để cho tất cả các anh chị bắt đầu hoạt động kinh doanh Amway. Với những kế hoạch của các anh chị nhà phân phối lãnh đạo ngồi đây thì ban nãy thì cô cũng có chia sẻ là mục tiêu năm mới của cô thì cô sẽ lên lần lượt các danh hiệu cao hơn và cô không chịu dậm chân tại chỗ, đúng không ạ? Danh hiệu Founder Emerald nó là một thành tựu của cô nhưng nó sẽ không phải là điểm dừng mà nó sẽ là điểm khởi đầu, điểm khởi đầu cho những danh hiệu cao hơn cô hướng đến trong những năm tới, đúng không ạ? Là danh hiệu Diamond, Double Diamond và thậm chí là cả FC nữa các anh chị. Không biết thì ngày hôm nay đến với chương trình ngày hôm nay thì chúng ta cũng rất may mắn khi chúng ta có những vị khách mời là những nhà phân phối lãnh đạo và có cả chị Nguyễn Thị Lệ Uyên là đại diện ban giám đốc công ty. Thì với những cái mục tiêu mà cô đã đề ra hiện nay thì cô có câu hỏi gì dành cho ban giám đốc? Cô cũng đại diện cho tất cả nhà phân phối lãnh đạo của cô. Mục tiêu A15 thì mọi người rất là có giấc mơ và mọi người có mục tiêu rất là lớn. Thì cô muốn hỏi công ty là sẽ ra những chiến lược gì, những kế hoạch gì để cho A15, để cho tạo hưng phấn thêm nữa cho tất cả nhà phân phối của cô, nhà phân phối của toàn quốc luôn, chứ không phải là riêng đoàn đội của cô. Thì cô muốn hỏi công ty có chiến lược gì, có kế hoạch gì cho A15. Cô xin mời Lệ Quyên. Có lẽ là câu hỏi của cô Nhị thì đã nói lên tiếng lòng của rất nhiều nhà phân phối. Và như cô nói, không phải chỉ nhà phân phối của cô mà tất cả các nhà phân phối trên toàn quốc và có thể là tất cả các anh chị và các bạn đang theo dõi chương trình ngày hôm nay. Và thực sự A15 là một cột mốc mang tính bước ngoặt của Amway Việt Nam mà chúng tôi mong muốn rằng một lần nữa Amway sẽ cùng với tất cả các anh chị nhà phân phối, các anh chị nhà phân phối lãnh đạo, chúng ta cùng nhau để xây dựng và thiết lập lên một đỉnh cao mới. Và chắc chắn là bởi vì điều đó cho nên chúng tôi đã chuẩn bị ở bên trong rất nhiều vũ khí để giúp cho các anh chị có thể ra chiến trường và chiến đấu và ai cũng sẽ có thể đạt được những kết quả và mục tiêu của riêng mình. Đầu tiên là sản phẩm đi, bởi vì sản phẩm luôn luôn là linh hồn của hoạt động kinh doanh. Và chắc chắn là đây là một dịp vô cùng tuyệt vời để chúng ta có nhiều hơn những dòng sản phẩm mới, những dòng sản phẩm chiến lược đi theo đúng định hướng chiến lược của tập đoàn. Và kể cả những sản phẩm mà ở thị trường Việt Nam của chúng ta chưa bao giờ dám nghĩ đến thì trong năm 2022 này chắc chắn là công ty sẽ mang về để giúp cho các anh chị nhà phân phối có nhiều hơn nữa những cơ hội để tiếp cận những khách hàng tiềm năng của mình. Tuy nhiên sản phẩm thôi thì chưa đủ, bởi vì trong kinh doanh thời nay mà như anh Thanh có chia sẻ đó là gì? Online lên ngôi, mạng xã hội lên ngôi. Chúng ta không phải chỉ chia sẻ sản phẩm, chúng ta không phải chỉ chia sẻ cơ hội kinh doanh, mà chúng ta làm sao để nâng tầm trải nghiệm của khách hàng, của ứng viên của chúng ta. Vì vậy cho nên Amway cũng tập trung rất nhiều vào việc tăng cường trải nghiệm của khách hàng. Và đầu tiên đó chính là đầu tư nhiều hơn nữa vào các cơ sở vật chất. Trong năm mới thì các anh chị và các bạn sẽ được gặp gỡ một diện mạo hoàn toàn mới của Amway mà chúng tôi đang gọi đó là Amway Center, trung tâm Amway ở tại Hồ Chí Minh và Cần Thơ. Một nơi mà tích hợp tất cả những mô hình từ trung tâm phân phối cho đến phyto cà phê, cơ sở cho các anh chị nhà phân phối hội họp. Và quan trọng hơn hết là nơi để chúng ta chia sẻ những trải nghiệm cho khách hàng, cho những ứng viên tiềm năng của chúng ta. Và tham vọng của công ty đó là làm sao để biến trung tâm Amway thực sự trở thành một ngôi nhà mà mỗi nhà phân phối đều sẽ luôn luôn cảm thấy tự hào khi dẫn dắt và chia sẻ khách hàng và ứng viên của mình đến. Bên cạnh sản phẩm, bên cạnh cơ sở vật chất thì một điều rất quan trọng nữa đó là những cái chương trình thúc đẩy kinh doanh. Bởi vì như cô Nhị nói là làm sao để mọi người chạy nhanh hơn, đúng không ạ? Làm sao để thúc đẩy các anh chị ra thị trường nhiều hơn thì chắc chắn là hàng loạt những chương trình đặc biệt mà 15 năm mới có một lần. Các anh chị nhớ nha, 15 năm mới có một lần sẽ được giới thiệu để giúp cho các anh chị phát triển hơn nữa. Và những chương trình này được thiết kế không nhằm mục đích là giúp cho các anh chị đạt được danh hiệu nhất thời hay là những cái mức thu nhập trong một giai đoạn ngắn nào đó. Mà điều quan trọng hơn hết đó là giúp cho chúng ta có thể xây dựng nền tảng kinh doanh, xây dựng được một hệ thống bền vững. Bởi vì chỉ khi chúng ta xây dựng được một hệ thống bền vững, một nền tảng khách hàng trung thành lâu dài thì lúc đó hoạt động kinh doanh này mới thực sự là sự nghiệp. Và
Chương trình đầu tiên có thể kể đến đó là Go Platinum mà công ty vừa cho ra mắt vào tháng 1 vừa rồi để hỗ trợ và giúp cho các anh chị nhà phân phối, đặc biệt là những nhà phân phối mới 15-18%, những nhà phân phối Silver và Gold có nhiều hơn những động lực và mục tiêu để đạt được danh hiệu Platinum. Và không chỉ dừng lại ở Go Platinum mà sẽ có rất nhiều những cái chương trình khác tiếp tục được chia sẻ và giới thiệu đến tất cả các anh chị mà cho phép Uyên được giữ lại tại thời điểm này. Chỉ hứa với mọi người là cực kỳ hoành tráng, cực kỳ bùng nổ để giúp cho các anh chị ra chiến trường đầy đủ vũ khí trong tay và ai cũng sẽ đạt được mục tiêu, ai cũng sẽ đạt được ước mơ của mình. Có như vậy thì Amway Việt Nam mới có thể cùng các anh chị thiết lập nên một đỉnh cao mới. Wow. Vâng, xin được cảm ơn câu hỏi của cô Nhị cũng như là phần chia sẻ về định hướng chiến lược của chị Uyên rất là nhiều. Và Tài tin chắc chắn rằng với những gì mà chị Uyên chia sẻ về định hướng chiến lược của công ty hướng đến kỷ niệm 15 năm thành lập công ty Amway Việt Nam thì cũng đã không chỉ giải đáp những thắc mắc của cô Nhị mà còn giải đáp cho thắc mắc cho tất cả các anh chị em nhà phân phối cũng như các khán giả đang theo dõi chương trình livestream ngày hôm nay. Nhắc đến những hoạt động về online thì không thể không kể đến founder Emerald Nguyễn Trần Thanh. Anh là một người có rất nhiều kinh nghiệm trong việc là xây dựng hoạt động kinh doanh Amway trên nền tảng mạng xã hội. Vậy thì anh Thanh ơi, không biết là anh có thể chia sẻ cho Tài cũng như tất cả các khán giả đang theo dõi livestream được biết những lợi thế gì và những khó khăn gì khi mà anh xây dựng hoạt động kinh doanh trên mạng xã hội được không anh? Anh cảm ơn câu hỏi của Tài. Để nói về những cái thuận lợi khi mà kinh doanh Amway trên mạng xã hội thì anh nghĩ là rất là nhiều. Và anh nghĩ đó là một cái cuộc cách mạng đó. Tại vì trước đó giờ là mọi người làm Amway là làm offline thôi. Cho nên khi nói về thuận lợi thì anh nghĩ cái đầu tiên đó là tiết kiệm được rất nhiều thời gian và công sức. Anh nhớ là cái thời xưa khi mà anh làm Amway mà part time đó, lúc mà làm sau giờ làm và đi làm đó, thì sau giờ làm thì anh sẽ tấp vào một cái quán quen để anh ăn qua loa gì đó, sau đó anh đi gặp khách mời, sau đó chia sẻ cơ hội kinh doanh rồi minh họa sản phẩm rồi đi về thì nó mất khoảng 2 tới 3 tiếng. Thì về tới nhà là khoảng 10 giờ hoặc là 11 giờ đêm. Nhưng mà bây giờ với mạng xã hội, với online thì mình có thể trong 2-3 tiếng đó mình có thể chia sẻ cơ hội kinh doanh cho 5, 7 thậm chí là 10 người. Cho nên cái đầu tiên là nó giúp cho mình tiết kiệm được rất nhiều thời gian, nếu không nói là cả sức khỏe nữa. Bởi vì đi lại nhiều nó cũng mệt, chưa kể là những cái lúc mà trời mưa trời nắng. Đó thì cái đó là cái đầu tiên. Và cái thứ hai thì Thanh nghĩ là cái quy mô kinh doanh của mình nó cũng lớn hơn. Đó thì mình có thể ngồi ở nhà và mình có thể xây dựng kinh doanh ở Đà Nẵng, Hà Nội, Cần Thơ, Cao Bằng, Bắc Cạn, Lạng Sơn. Nói chung là khắp nơi đều có team của mình hết. Thì cái đó nó làm cho cái quy mô mình cảm thấy kinh doanh nó rất là lớn. Và cái điều tiếp theo anh thích nữa là đối với những cái bạn mà người ta không có những cái thuận lợi trong cuộc sống, ví dụ như người ta bị khuyết tật, người ta không có thể đi gặp ứng viên offline, không có minh họa offline, người ta có thể làm online, người ta ngồi sau cái màn hình máy tính và người ta có thể kinh doanh khởi nghiệp. Và nhóm anh có những bạn giống vậy. Có những bạn tuốt ở tận Hà Giang, người dân tộc thiểu số, người ta vẫn làm kinh doanh này được. Và lúc đó mình thấy là cái cơ hội dành cho tất cả mọi người nó rõ ràng và nó rõ nét, thấy không? Ngoài ra thì mình rất là dễ tìm thấy gọi là cái số lượng khách hàng và nhà phân phối tương lai đó rất là dồi dào ở trên mạng xã hội. Bởi vì bây giờ ai cũng online ở trên mạng xã hội hết. Và mình cũng dễ dàng tìm đúng cái đối tượng mà mình cần. Ví dụ như mình muốn tiếp cận một cái bạn trẻ thích đọc sách, mình có thể vào những group về đọc sách, vào group về phát triển bản thân. Mình muốn tiếp cận một cái cô chú lớn tuổi mà có vấn đề về sức khỏe, mình có thể vào những group có vấn đề về sức khỏe. Và mình rất là dễ dàng tìm ra những cái người mà mình muốn phục vụ. Cộng thêm nữa anh thấy là khi mình làm online đó thì nó có rất nhiều cái chiến lược để mình làm. Hồi xưa mình làm offline mình làm rất là đơn điệu, chỉ đi gặp rồi về demo minh họa sản phẩm thôi. Còn bây giờ với online thì mình có thể làm TikTok, mình có thể làm YouTube, mình có thể làm Instagram, mình có thể làm Facebook. Đại loại là nó có rất nhiều chiến lược cho mình dùng. Đó, cho nên anh nói là cái thuận lợi thì nó rất là nhiều. Còn về khó khăn thì sao? Khó khăn thì nhiều anh chị nói với anh đó là khó khăn tức là người ta cần phải giỏi về kỹ thuật hay là phải giỏi về máy móc gì đó thì mới làm online được. Thật ra Thanh nghĩ cái đó không phải, bởi vì mẹ của Thanh là gần 70 tuổi thì bà có 2 cái điện thoại, bà xài 2 cái điện thoại, bà có TikTok cũng có, Facebook cũng có, viết email cũng có luôn. Ví dụ cô Nhị đi, bây giờ mục tiêu FC thì nếu nói về kỹ thuật thì ta nghĩ không phải là vấn đề về kỹ thuật. Cái vấn đề lớn nhất khi mà là mình làm online mình gặp khó khăn thì Thanh nghĩ thứ nhất là ngày hôm nay nó có quá nhiều cái cơ hội trên online. Cho nên thành ra là những nhà phân phối của mình đó, khi mà mình chưa hiểu về những cái giá trị Amway, mình rất là dễ đứng núi này và trong núi nọ.
nó không có chung thủy giống như hồi xưa anh. Thì tại vì hồi xưa anh không có nhiều cơ hội cho nên là mình biết Amway thì mình chứ gắn chặt với Amway thôi. Còn bây giờ mấy bạn lên online nào là bất động sản, chứng khoán, rồi các cơ hội kinh doanh online rất là nhiều luôn. Thành ra là dễ nhảy cóc. Đó là cái khó khăn thứ nhất. Cái khó khăn thứ hai thì anh nghĩ là nó có quá nhiều mạng xã hội, đúng không? Nó có quá nhiều mạng xã hội cho nên là mọi người lên online, mọi người nói là tập trung để làm online, nhưng mà đang ngồi cái Facebook, qua cái TikTok, lướt TikTok hết nửa tiếng, cái qua YouTube. Thành ra cứ nhảy qua nhảy lại những cái mạng xã hội khác nhau. Cho nên tính tổng thời lượng mà mình làm cho kinh doanh lúc mình lên online á, thì nó không có nhiều. Và đó chính là cái lý do khiến cho nhiều nhà phân phối và anh chị em của mình khi mình lên online mình mất cái tập trung đi. Thành ra hiệu quả nó không có tốt, hiệu suất nó không có tốt. Và đối với anh thì anh nghĩ nó chỉ có hai cái khó khăn khi mình kinh doanh trên mạng xã hội thôi. Còn thuận lợi thì anh nghĩ rất nhiều, nếu không nói là rất nhiều. Và đó là góc nhìn của founder Emerald Nguyễn Trần Thiên Thanh về việc xây dựng kinh doanh Amway trên mạng xã hội. Vậy còn đối với Vi thì sao? Một lãnh đạo trẻ, một Emerald trẻ và là một lãnh đạo đại diện cho thế hệ Gen Z, thì Vi nghĩ sao về việc là đối với góc nhìn là việc xây dựng hoạt động kinh doanh Amway trên mạng xã hội? Xin mời Vi. Em cảm ơn anh Tài rất là nhiều. Đây là một câu hỏi rất là tuyệt vời, đúng không các anh chị? Và đối với góc nhìn của bản thân Vi cũng như những nhà phân phối trẻ đang hoạt động kinh doanh Amway, thì Vi cảm thấy là cái việc mà mình hoạt động kinh doanh dựa trên mạng xã hội á, thì nó đã giúp cho kinh doanh của Vi và cũng như tất cả các bạn nó phát triển lên rất là nhiều. Và Vi đặc biệt cái thời gian đầu á, thì khi mà vừa mới bắt đầu kinh doanh Amway á, thì Vi vẫn chưa có hoạt động nhiều thông qua mạng xã hội để có thể phát triển kinh doanh của mình. Nhưng mà khoảng một thời gian ngắn sau đó thôi, thì ngay lập tức Vi đã cảm thấy rằng những cái người trẻ thì rất là thích lên mạng xã hội, rất là thích chơi mạng xã hội. Và vậy thì không có lý nào mà, đặc biệt đây là một cái lợi thế của người trẻ nữa, thì bản thân Vi cũng như đội nhóm của mình đã phát triển và áp dụng mạng xã hội vào trong kinh doanh của mình từ rất là lâu rồi. Và tụi Vi làm những cái hoạt động giống như là bảo trợ hay là bán hàng hay là gần như là tất cả mọi thứ thì đều đưa lên mạng xã hội cả. Và Vi cảm thấy rằng có rất là nhiều những cái lợi thế giống như anh Thanh đã chia sẻ, nó tiết kiệm thời gian cho mình rất là nhiều và nó giúp cho mình tăng cái hiệu suất làm việc hơn rất là nhiều. Và Vi cảm thấy rằng trong cái giai đoạn hiện nay, đặc biệt là khi mà Vi lắng nghe chị Uyên chia sẻ đó là kỷ niệm Amway 15 năm và phải nói rất là nhiều những cái chiến lược mà công ty mang lại nữa, thì Vi nghĩ rằng chúng ta không còn phải suy nghĩ gì nữa, hãy ngay lập tức hành động, đúng không các anh chị? Bởi vì tất cả mọi thứ đã có rồi, thiên thời địa lợi nhân hòa mọi thứ đã có hết rồi. Và Vi cảm thấy rằng công ty lại còn liên tục giúp cho những nhà phân phối có những cái chương trình học tập làm sao để mình có thể phát triển kinh doanh trên nền tảng mạng xã hội, hiểu đúng luật để có thể kinh doanh tốt hơn trên mạng xã hội. Và Vi cảm thấy rằng đây là cái thời điểm mà chúng ta nhất định là phải hành động, đúng không ạ? Để chúng ta có thể gặt hái được những cái kết quả trong năm tài chính tiếp theo. Và Vi cảm thấy rằng khi mà chị Uyên bật mí rằng kỷ niệm Amway 15 năm, cơ hội 15 năm chỉ có một lần thôi, thì nhất định chúng ta phải chuyển mình, đúng không ạ? Và Vi thấy rằng có rất là nhiều những người anh chị hay là cô chú, Vi nghĩ rằng chỉ cần chúng ta muốn thôi, chỉ cần chúng ta quyết tâm thay đổi thôi, thì không gì là không thể, đúng không ạ? Và Vi nghĩ rằng chúng ta hãy cùng nhau đưa Amway lên một cái nền tảng cao hơn, một tầm cao mới, và kết hợp giữa offline và online thì Vi tin tưởng rằng sẽ có rất nhiều những cái danh hiệu mới, rất nhiều những diamond mới sẽ xuất hiện trong tương lai, đúng không ạ? Vâng, xin cảm ơn phần chia sẻ của Vi rất là nhiều. Và thông qua những gì mà Vi chia sẻ, chúng ta cũng có thể thấy là đối với góc nhìn của một lãnh đạo trẻ, một Emerald, một lãnh đạo đại diện cho thế hệ Gen Z, thì việc chúng ta xây dựng hoạt động kinh doanh trên online hay là việc mà chúng ta chuyển mình lên online là một điều thiết yếu, đúng không ạ? Vậy thì cho Tài hỏi thêm một câu cuối cùng đối với anh Thanh ạ. Thì không biết là trên cái hành trình đó thì bí quyết thành công của anh là gì? Thì không biết là anh có thể chia sẻ cho Tài cũng như tất cả các anh chị khán giả đang xem livestream được biết được không ạ? Mà cảm ơn câu hỏi của Tài. Để nói về bí quyết thành công thì Thanh nghĩ là đối với một cái người nào đó thành công trong cuộc sống, trong kinh doanh hay trong một cái sự nghiệp nào đó thì nó sẽ có những cái mẫu số chung. Ví dụ như là sẽ có mục tiêu rõ ràng, kiên trì, không từ bỏ. Đối với Thanh, với cái sự nghiệp Amway thì để nói về một cái yếu tố mà giúp cho Thanh đạt được cái thành tựu ngày hôm nay thì Thanh nghĩ đó là cái sự phát triển bản thân của mình. Anh đầu tư rất nhiều vào bản thân của mình, bởi vì anh nhận ra là khi mình có cái ước mơ, có hoài bão lớn, mình có một cái phương tiện xịn rồi. Công ty Amway là một cái phương tiện giúp cho mình đạt được cái hoài bão đó. Nhưng mà nếu như bản thân của mình không có xịn
thì nó sẽ không có gì xảy ra cả. Nếu mà nói hơi dân dã nó gọi là nếu mình không xịn thì mình xụi đó, đúng không? Cho nên là khi mà anh hiểu ra cái chuyện đó thì anh thấy là bản thân của mỗi nhà phân phối là một cái biến số thôi. Amway là không có mình Amway vẫn phát triển, vẫn có những nhà phân phối khác người ta phát triển với Amway. Thì có điều là nếu như mình không có phát triển bản thân của mình lên thì mình sẽ không có đạt được ước mơ của mình. Nên thành ra là mỗi ngày anh đều tự hỏi những cái câu hỏi dành cho mình, đó là cái tư duy nào mình muốn phát triển, cái thói quen nào mình muốn luyện tập, cái kỹ năng nào mình muốn master, mình muốn giỏi, và cái người thành công nào mình muốn lắng nghe. Cho nên anh cứ tập trung vào những cái chuyện bản thân của mình, và anh lúc nào cũng làm cho mình đổi mới, bởi vì anh biết là trong cái thời đại bây giờ đó là những cái gì nó giúp cho mình thành công ngày hôm nay thì ngày mai có thể là không, tại vì nó đổi quá nhanh. Ví dụ những cái cách nó làm cho mình kiếm được 5 triệu có thể không có giúp mình kiếm được 10 triệu. Thành ra lúc nào anh cũng làm cho mình đổi mới, lúc nào anh cũng đi học, cũng nghiên cứu, cũng tìm tòi. Cho nên là cái việc mà đưa lên online thì anh làm rất là sớm. Đó, thì cái đó là cái bí quyết của anh trong cái việc giúp anh đạt được cái thành tựu ngày hôm nay. Anh cảm ơn Tài. Vâng, xin cảm ơn phần chia sẻ vô cùng tuyệt vời của anh Thanh. Có rất nhiều lãnh đạo trẻ và các bạn trẻ Gen Z đang xây dựng hoạt động kinh doanh có những câu hỏi dành cho đại diện ban giám đốc, đúng không ạ? Và không để các anh chị chờ đợi lâu nữa thì xin mời Vi có thể là hỏi chị Uyên là đại diện ban giám đốc được không Vi? Dạ, em cảm ơn anh Tài rất là nhiều. Và ngày hôm nay thì nhân một cơ hội rất là tuyệt vời, thì không thể nào Vi không dành câu hỏi đến chị Uyên, đúng không ạ? Và Vi nghĩ rằng không chỉ là bản thân Vi mà tất cả các anh chị, đặc biệt là những nhà phân phối trẻ giống như Vi, thì chúng ta đã có một cái cơ hội kinh doanh Amway rất là tuyệt vời rồi. Và Vi cảm thấy rằng Amway liên tục thay đổi để giúp cho những nhà phân phối, đặc biệt là những cái người trẻ giống như Vi, thì có một cái sân khấu, một cái sân chơi rất là tuyệt vời. Và ngày hôm nay thì em cũng muốn hỏi chị Uyên, đó là trong những cái giai đoạn sắp tới, đặc biệt là kỷ niệm Amway 15 năm, thì không biết là công ty có những cái chiến lược như thế nào để giúp bồi dưỡng, đặc biệt đó là lực lượng những cái nhà lãnh đạo trẻ để có thể đồng hành và phát triển cùng với kinh doanh Amway ạ? Chắc chắn rồi Vi, và chắc là câu hỏi của Vi thì cũng là thắc mắc của rất là nhiều những bạn trẻ đang xem chương trình ngày hôm nay. Và ở trong bất kỳ tổ chức hoặc là doanh nghiệp nào thì việc xây dựng và phát triển lực lượng kế thừa vẫn luôn luôn là yếu tố cốt lõi để quyết định đến sự thành công bền vững và lâu dài của một tổ chức. Và Amway thì cũng không nằm ngoài xu thế đó. Do đó thì Amway Việt Nam hay là tập đoàn Amway thì luôn luôn trăn trở để làm sao cơ hội kinh doanh này trở nên hấp dẫn hơn với các bạn trẻ và giúp cho các bạn trẻ có thể thành công nhanh hơn. Nếu nói về chiến lược thì có rất nhiều những cái chiến lược để hỗ trợ đặc biệt cho các bạn trẻ. Và cụ thể và rõ ràng nhất ở trong những năm tiếp theo có thể kể đến đó là việc hỗ trợ cho nhà phân phối có thể xây dựng được những cái cộng đồng kinh doanh online và offline mà chúng tôi gọi đó là O2O. Trong 4 đến 5 năm vừa qua thì Amway Việt Nam vô cùng thành công trong việc xây dựng những cái cộng đồng offline như là Home Party, Body Key, Home Beauty và rất nhiều những cộng đồng khác nữa để giúp cho nhà phân phối phát triển kinh doanh. Và cùng với những cái xu thế về online như các anh chị đã nói từ nãy đến giờ thì chúng ta cũng không đứng ngoài xu thế, và Amway Việt Nam đang tập trung xây dựng hoàn thiện để có thể đưa ra hỗ trợ cho các anh chị nhà phân phối một mô hình phát triển cộng đồng kết hợp nhuần nhuyễn giữa online và offline. Mà chị tin chắc chắn rằng là các bạn trẻ với cái lợi thế trẻ trung của mình, năng động và dễ dàng nắm bắt xu thế thì sẽ vô cùng có lợi thế ở trong việc ứng dụng mô hình này để phát triển kinh doanh. Tuy nhiên, tất cả những chiến lược mà Uyên vừa chia sẻ chỉ là một phần thôi. Điều quan trọng nhất mà Uyên vô cùng tâm đắc và trân trọng ở Amway đó là Amway tạo ra một cái môi trường để mỗi người trẻ đều có cơ hội phát triển bản thân. Đó mới là điều quan trọng nhất, và Uyên có thể tự hào để khẳng định rằng Amway là một trong số ít những doanh nghiệp đặc biệt tập trung trong việc đầu tư và đào tạo kỹ năng và kiến thức cho nhà phân phối của mình. Bởi vì triết lý kinh doanh của chúng tôi đó là chúng tôi xây dựng con người và con người sẽ xây dựng hoạt động kinh doanh. Do đó các bạn trẻ ạ, tuổi trẻ vốn dĩ đã là một đặc ân, và gặp Amway khi tuổi đời còn trẻ thì đó là một sự may mắn. Do đó hãy nắm bắt cơ hội bắt đầu ngay từ hôm nay để thực hiện tất cả những ước mơ của mình. Vâng, xin cảm ơn phần chia sẻ của chị rất là nhiều. Và Tài tin rằng với những gì mà chị Uyên đã chia sẻ, đặc biệt là những chiến lược dành cho các bạn trẻ, đúng không ạ? Và sau cái phần chia sẻ của chị Uyên cũng như là ba vị khách mời thì Tài tin rằng là các anh chị cũng đã có được cái nhìn tổng quan hơn về bức tranh của thời cuộc sắp tới, đúng không ạ? Và chúng ta có thêm niềm tin trong khoảnh khắc đặc biệt này, khoảnh khắc đầu xuân năm mới, đúng không ạ? Và chương trình ngày hôm nay Amway Gala, qua phần chia sẻ của ba vị khách mời, ba nhà phân phối lãnh đạo cùng chị Nguyễn Thị Uyên, giám đốc kinh doanh Amway Việt Nam, thì Tài đang cảm thấy rất là sôi sục khí thế để hành động, đúng không ạ?
chúng ta đã có đủ 3 yếu tố thiên thời, địa lợi, nhân hòa và Tài tin chắc chắn rằng đây sẽ là thời khắc để hành động. Xin cảm ơn các anh chị rất nhiều. Và ngay sau đây, xin mời chị Uyên cùng 3 vị khách mời cũng như toàn thể các anh chị em nhà phân phối, khách hàng nhà phân phối đến với một vị khách mời vô cùng đặc biệt từ Malaysia. Tài tin chắc chắn rằng với những chia sẻ từ vị khách mời ngày hôm nay thì chúng ta sẽ có thêm góc nhìn về việc là làm sao chúng ta có thể kiến tạo kinh doanh Amway thành công. Vậy vị khách mời đó là ai? Xin mời các anh chị hãy cùng Tài theo dõi đoạn clip sau đây. Và ngay bây giờ, xin được chào đón sự xuất hiện của Executive Diamond Kevin Lee đến từ Amway Malaysia. Xin chào. Good morning, good afternoon, good evening, wherever you are tuning in from. To Amway Vietnam leaders and everyone who is watching. My name is Calvin. My wife Lishan, we are Executive Diamond from Malaysia. Thank you Amway Vietnam for inviting me to speak to speak to Vietnam, the land of the ascending dragon. Although I have not shaken hands with most of you who are watching right now, but I really hope I can touch you and inspire you with my story. If there's one person out of the thousands and thousands of people who are watching right now, your life is touched, inspired by my sharing, I felt that I would have done my job as a leader. And a bit of introduction about both of us. My wife and I, Lisha and I, we were not born to have silver spoon in our mouth. In fact, we were born and raised in a very, very humble and a simple family. Her family was so poor that she had to work and study part-time in order to complete her accounting studies. For me, my dream was to study at the MIT of the US in the United States. But because my family was so poor, they could not afford to send me overseas. I had to take up a study loan in order to complete my chemical engineering degree in a local university. And like most professionals, we have been taught to study hard, get good grades, find a good job, climb corporate ladder, and retire rich but old. That was my plan before the Amway business. A book changed my life. When I was at 21 years old,
when I was studying in the university, a friend recommended me to read this book. The author of this book, Robert Kiyosaki, retired rich and young at the age of just 40 years old. I was very inspired by this book, by this author, that I started to have a dream. Maybe I could retire by 30 years old. And I started telling all my classmates, I said, hey, I want to retire by 30 years old, but everyone just laughed at me because I was too naive. But because of this dream, I worked very, very hard in my job. And by the time I reached my late 20s, I look at my savings, there's no way I could retire at 30 years old. I pick up this book again, read it again, but this time seeking for a change. And I found the answers in network marketing business. At this moment, I realized something. All successful person has worked hard in their life, but not everyone who work hard will be successful. What is the reason? It is a choice they made. If we put choice before effort, our effort might be useful. But if we put effort before choice, our effort might be useless. I believe in network marketing business, and then I started looking for a network marketing company to join. I know a friend who is in a network marketing company, not Amway. So I called him up. I said, hey, can I meet you? I want to understand more about your company. He didn't believe in me, and he was not willing to meet me. And not long after, I met my long-lost secondary school friend. He's a double diamond now, called Ju, and he showed me the business opportunity. Needless to say, I joined immediately. And I'm very, very grateful and thankful to this beautiful couple who believe in us and show us the way. My upline, Kok Ju, didn't even explain the business very well, but I still joined because I was seeking for a change. Why didn't I join a network marketing company at 21 years old when I first read the book? Because I was only looking. And so the question I have for all of you who are watching right now, whether you are new or you are old in the business, are you looking or are you seriously seeking? That's the question that you have to bring back and ask yourself. When I was first shown the business opportunity, I had two choices. I can choose to believe or I can choose to doubt the business. I went to a major function with thousands of people and I saw people from all walks of life becoming successful in the business, and I started asking myself, why not me? Can it be me? Can I be successful in the business as well? After the major function, I chose to believe in what I saw. So my advice for you, if someone offers you an amazing opportunity and you are not sure you can do it or not, say yes first, then learn how to do it later. I started the Amway business in a market that's 35 years old. Everyone says that, oh, it's too late to join Amway. You should join earlier. People who join earlier will be successful. You should join a new company. But look at this photo. My up-the-line leaders who have more than 30 years of Amway experience, but I still have equal opportunity to succeed. Even I started the business 30 years later than them. I can even surpass my uplines, right? The market is still very new and very huge. Let me tell you, Vietnam is even bigger. You have bigger population, and the Amway business is what? Only 15 years old in Vietnam. It's a very big opportunity. But still, people will tell you, it's too late, Vietnam is too old. Let me tell you, the market is never saturated. What is saturated is people mindset. Now, God will always give you what you want if you truly work hard for it. But God will not just hand the present to you, right? God will give you in layers and layers of wrapping. Right? It will be hidden in the layers and layers of wrapping. Each wrapping is a challenge. But you must unwrap the challenge layer by layer in order to discover the hidden diamond. I want to share with you a few challenges that I face in the business. Every entrepreneur, not just Amway, they will have challenges. I want to share with you a few in my early days of the business and how I overcome those challenges. Now, I've shown you this photo, okay? This first photo. This is my diamond recognition rally. You see a lady taking her cell phone, recording a video and taking photo. That person was my mother. In fact, my mother was my strongest opposition when I first started the Amway business. I had a very good job, a very good paying job. My mother asked me why I want to do the business. My mother said she has been in the business 20 over years ago.
it was not successful, so don't waste my time. That was how my mother dissuaded me from starting the Amway business. And I even tried to persuade my brother to come in. My brother, who was then still studying in university, I tried to persuade him to come in. My mother said, you want to do Amway, you go and do. Don't disturb your brother. After many years later, when we become platinum, when we become founders platinum, my brother started working in the society. And you all know, right, what it tastes like to work in the society. He started to have complaints and grumble about his job. And in one of the reunion dinner, I still remember that in one of the reunion dinner, my brother complained about his job. And then my mother said, I told you, if you want, why don't you do Amway with your brother? You should have done Amway with your brother, then you don't have this problem. Can you see the change, right? From someone who opposed me to do the business to someone who support me. And what happened in between is because of our success, right? Now, if your loved one oppose you or if your loved one object you to start the business, let me tell you, it's normal. Because our loved one love us so much that they want to protect us. What we need to do is to show them results. Show them our hard work and show them our results. Now, the second challenge is this. I didn't start the business with a lot of achievement. In fact, I was just a normal engineer starting the business. I did not have good cars. I did not have good house. I did not wear branded to start the business. This was my first car when I started the Amway business. When I drove this car to every appointment, I told my prospect, this business will make you a millionaire. I told every prospect, this business will make you a millionaire. All of them look at me, one kind, are you a millionaire yet? No. But this business will make you a millionaire. I keep saying that. You see, don't always think that you must have something in order to prove that to people that the business will work. It doesn't work this way. You don't need to have good cars, good house, branded clothing. You don't have. All you need is to have good mindset. The right mindset will attract the right people to your business. The third challenge is this. This was also in my early days of starting the Amway business. And in this function, nearby the function, there was a temple. And there's a very popular monk, a fortune teller in the temple. So my upline was very curious, wanted to understand whether she would be successful in the business or not. So they brought me and one of my cross line to meet this fortune teller. Obviously, they started first, right? So my upline asked fortune teller, hey, you think I will be successful in Amway? The fortune teller looked at them and said, yes, you'll be successful. Then my cross line turned, my cross line. How about me? Do you think I'll be successful in Amway? The fortune teller said, yes, you'll be successful in Amway. Now, by this time, I thought that he would say everything positive, right? So my turn. I told the fortune teller, I'm a chemical engineer. I want to do Amway. Will I be successful? He looked at me. He said, why you do Amway? This business is not suitable for you. You will not be successful. Then I look at my cross line. I look at my upline. I said, what happened? Now, you see, will you quit the business? Will you stop the business when someone tells you will not be successful? I did not. Right? Most people may, right? They may have quitted the business, they may have stopped the business, they may have left the business, but I did not. Why should we put our success between people's tiny lips? Right? It's just people's tiny lips. Why should we put our success between their tiny lips? Right? And then I started the business, right? I started aggressively showing the plan because I did not have a lot of good friends to start with after graduation. I want to share with you two plans that changed my mindset entirely about the business. The first plan, this stranger was a salad factory owner. He manufactured salad, basically, ready to eat salad. I met him in the shopping mall, so I prospected him. I said, I have a business. And then he said, okay, come to my factory, 7:30. We dated 7:30. I went to his factory, 7:30. Before I was ready to show my plan, he said, wait a minute, I have something to tell you. So he started telling me about his business expansion. He's looking for people to invest in the business. Obviously, I was not interested, right? I wanted to show him my Amway business. And after 1 hour, it was 10:30, I said, so can I tell you my business plan now? He said, you don't need to tell me. I know what business you're in. You're in some networking business, right? I'm not interested. Now, if you were me, what would you do? Seriously, if you were me, what would you do? You waited 2 hours for your prospect, and then 1 hour listening to something that you are not interested in, and then he didn't even give you a chance to tell him what you have in mind. What would you do? Let me tell you, seriously, I cried. I really cried.
that was the only plan in my career that I cried. I felt this business was so tough. I said, so tough. This business may be suitable for somebody else, but may not be suitable for me. I better be an engineer where I don't have to deal with human, I just deal with machine. Right? So I was ready to quit the business. At this point, I was ready to say, maybe this business is not suitable. It's good, but it's not suitable for me. Until God sent the second prospect to my life. The second prospect was my downline prospect. So my downline invited this person, and then I went to show the plan. This person was an IT company owner. So I went to his office, showing the plan. Our plan was like 2 hours long. I showed him the plan. He was very impatient. He said, can you go straight to the point? Can you go straight to the point? Can you skip this slide? I said, no, I cannot skip. Every slide is important. I cannot skip the slide. And at the end of the presentation, he realized that it is Amway. And he looked at me and said that, if you have told me it's Amway, I would not have wasted 2 hours listening to you. And I was very angry. I looked at him and said, how do you know my time value is not higher than you? I also wasted 2 hours talking to you. So he was dumbfounded. He was basically dumbfounded. Then when I was leaving his office, he shook my hand and said, but I think you'll be successful. You think I'll be happy? No, I was not happy. I was very, very furious deep inside myself. I looked at him and said, hey, Mr. So-and-so, you have no right to say whether I will be successful or not. You have no right to judge me. What if I'm just a new person? What if I don't have confidence? What if I don't even know what I was doing? Will you still say that I'll be successful? You are very irresponsible by saying someone will be successful. Wow, that was the best plan. So I went back to my car and I started feeling alive. I felt alive. I suddenly realized what happened. I suddenly realized what made me so difficult, because I kept thinking that this business, I have to beg people. My friend, let me tell you, Amway is not a soap-selling business. It is a hope-giving business. Don't beg people to join you. Find the people who are also looking for you. That is what you need to do. So I'm very thankful to God for sending these two prospects to my life, because without these two prospects, I would not have realized my positioning in the business. Right? My positioning in the business is to look for people who are also looking for me. My positioning in the business is to look for people who are dreamers, people who are willing to change. Now, then I started the business, right? At Platinum, when I was Platinum, I had another big challenge in my business. At Platinum, I have about 10 plus people, leaders, core leaders attending meeting together with me. The second year of my Platinumship, 80% of them quit the business. 80% of them quit the business, just like a cascading effect. One person quit, then follow second person and third person. Everybody quit the business. Almost 80% people quit the business. And I was even struggling to requalify. At this point, I want to share with you, some of you may have gone through this period. Some of you, maybe you are now in this period. But you see, sometimes when you feel that you want to give up, it's really the time to just do a little bit more. Right? When you feel that you are really down in the valley, we have to keep moving, because any step forward is going uphill. Right? You are getting out of the valley. You have nothing to lose. So that was our mindset then. We were struggling, our business was struggling, but we told ourselves there's nothing to lose. I'm already at the valley. Why don't I just keep talking to people, just keep believing, just keep trying the business? And in just less than 5 years, our business became a diamond business. Just 5 years, right? It's just a difference, a minute difference in our thinking that got us to this point to become a diamond. And 3 years later, we became EDC. All happened at the point of nearly giving up the business, but just telling ourselves, right? Just keep moving, because any step forward is going to be uphill. Now, I shared with you some of the challenges I faced during my early days of the business. I have one more to share with you, but that will be towards the end of my presentation. But now I want to show you something about menu of life. Many of you have been to a restaurant before, right? When you go to a restaurant, the first thing you ask for is the menu, right? It's the menu. When you look at the menu, open up the menu, tell me, did you look at the menu from left to right or from right to left? Left to right means you look at the menu from what you want to eat, and then you don't really care about the price. Right to left means you look at the price first. Oh, too expensive, never mind, don't bother, flip to the next page. That is right to left. Tell me, which one? Left to right or right to left? Most of us, if given a choice,
would like to be able to just choose the food that we want without having to look at the price, correct? Right? And this is what I think the business can offer you. The business can give you an exceptional menu of life. I told you about my first major function that I went to. I've seen so many people becoming successful. That was the day my mind was imprinted with a new menu of life. I started seeing people can be successful at 30 years old, 40 years old. I don't have to work all my life. New menu of life. I want to show you a few. You know, throughout the Amway business, I did not just get money, right? Of course, the money is there, but what I got is more than money. If you are in the business just for money, I want to tell you there are more than money for you. They're definitely more than money, right? They are the 4 fundamentals of Amway: freedom, family, hope, and reward. 4 very important fundamentals. First thing is travel, right? I'm sure many of you love traveling. After 2 years of lockdown, we have not been able to travel. Most people wish list is when the border opens is travel. You know, I just want to get out. I just want to travel to the world. Okay, same with me. My wife loves traveling. I, frankly speaking, don't really like traveling. But every year I've been forced by Amway to travel 2 times, at least 2 times a year. So over the last few years of our Amway business, we have traveled to 30 places, right? And Amway has invited us to almost all continents, 7 continents in the world, 6 continents. You know, Amway has invited us, except one, Antarctica. We haven't been to Antarctica yet. Maybe A70, right? Amway can have some Antarctica trip, right? You never know, but that would be very awesome if we can have a trip to Antarctica. So out of the 30 places, 8 of them were business class trips, pretty good, right? And then one of it, just before lockdown, was our EDC first class trip. But most importantly, we are going to have lifetime of first class travel, right? That is very, very awesome. I chose a few, I want to show you. I chose a few travel that are very memorable. I want to show you, okay? Okay, so the business class, right? I have I used to show just one business class photo, but you know, over the years, we'll be invited by Amway for Diamond, at least you travel business class. If you are EDC, you travel at least first class. You know, every year we did not downgrade, except for 1 year. There was 1 year my wife said, why don't we try a downgrade and see, you know, how that feels, business class, you know, downgrade to economy class. There was only 1 year that we downgraded, but most of the time, in fact, all the time, we did not downgrade. Right? So you can see that we have a lot of photos. I started to have a new hobby of collecting business class photos. Right? Business class photos, right? That's a new hobby. And then, let me show you this one, okay? This was our first ALS, Amway Leadership Seminar, and this was to Paris, okay, France, Paris. And do you see the photos inside, right? This was me and my wife. Okay, I know you may think that we look very different now. Okay, yeah, we look very different now. As an Amway leader, when we travel overseas, we are always put in a 5-star hotel. But this year in Paris, there were too many qualifiers. So Amway had to put us, you know, first-time qualifiers, to a 4-star hotel, going to be a 5-star, okay, in the process of becoming a 5-star. So, but as a result of that, Amway compensated us some monetary, you know, like allowances, give us some monetary allowances to compensate us because we stay in a 4-star hotel. Can you imagine that? How many of you have to travel for your company, for work? Does your company compensate you because you stay in a 4-star hotel? It never happened, right? So it was a very unique experience. And then this is a Shine River cruise. Most people sit on the cruise, you know, just tour the entire Shine River for 2 hours. But Amway arranged a very luxurious dinner for us on the cruise. So for us, first timer, you know, we were very excited about the treatment. And then of course the Eiffel Tower. And this one, this is very, very interesting. Okay, so my wife, right? This is a very interesting photo. We took all the allowances. So my wife bought her first LV bag, right, in the first LV store of the world during her first ALS, right? So very, very memorable experience. Right? My wife was not someone who is brand conscious, right? But during this trip, we said, no, why don't we just buy something?
Okay, because before we even qualify for travel, every cent that we make from the business was invested back to the business. We never enjoy, we always have delayed gratification, never spend for personal gratification. So that was her first bag, but she has never used that bag. Now, I've never seen that bag, okay, she stopped using that. And because of the delayed gratification, today, we can buy, she can buy as many bags as she wants, anytime. Don't have to go travel, anytime she can buy, okay? The second travel was to Auckland. This was also a very memorable one. Amway booked the entire Hobbiton. Hobbiton, the Lord of the Ring, right? The Lord of the Ring. So Amway booked the entire Hobbiton for Amway leaders, and we even had our dinner in a special tent set up inside the Hobbiton. It was very, very exclusive. Can you imagine? The Hobbiton was so big, it was booked entirely just for Amway people, right? And I have another memorable story about Auckland, which I'll share with you later. Right? I'll share with you towards the end of my sharing. And then, if you have traveled to ARS before, you have to make it to DI. You must make it to Diamond Invitational. This was our first diamond trip, right? If ALS is good, I tell you that's only the tip of the iceberg, because DI is where the real fun begins. Very awesome, right, DI? Now, in this Las Vegas, there was many first time in this trip. It was our first time in business class. It was our first time visited Grand Canyon, one of the wonders of the world. It was our first time on a helicopter ride. It was also our first time on a limousine ride. Right? So a lot of first time experience. Everywhere we go outside of the hotel, Amway chauffeur us in a limo ride. Right? What a quite an amazing experience. And then the third one, okay, very memorable. This one is to Africa, Serengeti National Park. Amway chartered a private jet to send us from the airport to the national park. Most people have to take bus. Bus, you have to travel like 4 hours to reach there. Amway chartered a private jet just for Amway Diamonds. Right? So we reached the national park in just about an hour, less than 2 hours time, we reached the national park. Now, this is a very amazing experience. When we reached Africa, we reached Tanzania, we did not go through the immigration clearance. We were driven to this VIP terminal. There was a VIP terminal, and inside the VIP terminal, they put us in a lounge. And inside the lounge, they even served us. It was amazing, right? And inside this room, there was this one red little book. Okay, I was very curious, so I opened up the book. Guess what was inside? This book was a locked book. Anyone who visited this lounge will have their name locked inside this book. So I opened up the book and said, wow, president of a company. Wow, ambassador of a company. Wow, minister of a company. Wow, all big shots. And the last one, Amway Diamond leaders. Right? Can you imagine that? It was very exclusive treatment to the National Serengeti Park, right? And then we were put in this four-season lodge. This is the best hotel in the national park. In fact, this is the nearest hotel because Four Seasons is just next to the park. When you shower in your hotel room, you can even see elephant, zebra. You can see those animals. This is the lobby of our hotel room. Right? You can see everywhere is just the national park. Okay? Around us is just national park. Right? Very beautiful rooms. And then also our first time on the hot air balloon. And after the hot air balloon, something very amazing happened. We were brought to a jungle, and Amway served us nasi lemak. Okay, you may not know what's nasi lemak. Nasi lemak is one of the Malaysian local food. Okay, some of you may have tasted before. One of the local food in Malaysia. And it's very difficult to find the ingredient in Africa. So what Amway told us was they flew the ingredient all the way from Malaysia to Africa just to make a memorable meal for us. How many of you had that kind of experience before? Never, right? This was my first time. I was very touched by the gesture. Most importantly, I think I was touched by the level of details Amway put in every travel, right? They really put attention to make sure that we leave behind memories, right? Nice memories. And then during our dinner, we even have bodyguard with rifles, but no bodyguard protecting us because we basically have our dinner in an open area. There might be hyenas, there might be some wild boars or whatever, some wild animals. So Amway prepared bodyguard for us. We feel very safe. Very amazing experience, I tell you. You must be a diamond. Very amazing experience. And then the next amazing one was to Tokyo. I know many of you have been to Tokyo, right? Nothing big, fantastic about Tokyo. But this Tokyo was different from the Tokyo that we all know.
First of all, diamonds stay in this hotel called the Imperial Hotel, the Imperial Tokyo Hotel, something like that, right? The Imperial Hotel. Imperial Hotel is only for those big shots. Prime ministers, chairman of a company, president of a country. Those big shots, if they fly to Japan, Imperial Hotel is the official hotel, for those people. So Amway put the diamonds in the official hotel, right, for big shot people. But very nice experience. And then you see us, then we attended a dinner. You see us in their local costume, right? The local costume. In Japan, one of the culture is if you attend a wedding banquet, right, or any banquet, if you attend a banquet wearing suit or even tuxedos, it's not high class. That means that banquet is not a high class banquet. Because all high class banquet in Japan, they wear the local costume. Right, so I learned something, right? This Japan was totally different, right? I thought Japan was just Japan, but this Tokyo was totally different. I really learned about their culture. And then another memorable one is to A60, which was just before our lockdown, right, in 2019. A60 celebration in Las Vegas, all the diamonds, most of the diamonds stay in Mandalay Bay Hotel. Can you imagine when you reach the hotel, usually when you go to like a big building, what flag do you see? You see the country flag, right? Correct? You see the country flag. But when we reach this hotel, we see Amway flag, Amway A60 flag. Can you imagine the kind of respect, right? The kind of reputation that the company has, right? You see an A60 flag. And then in the entire hotel, right? If you go into the entire hotel, you see A60 banner everywhere. There's even a very big digital billboard. Actually, there are many billboards, throughout the whole hotel. There's one big digital billboard. When you pass by the billboard, your name and your photo will appear on the billboard because all of us carry an RFID tag. It's very amazing, right? Even the janitor, there was a janitor next to me when I was trying to take photos, I was trying to take photos of that. Then the janitor came to me and said, "Mr. Lee, can I help you?" I said, "How come you know that? How come you know my last name?" And I was shocked. I said, "It was on the screen. Calvin Lee, that's your name, right?" Can you see that? Amazing, right? It was very, very amazing experience. And then, of course, Amway give us cash card, right? Amway give us cash card. They said that you must finish all the cash before you go back and all the goodies, right? It was so nice. And we have a concert, right? I went to a Celine Dion concert because Celine Dion was one of my idols. So you can pretty much gauge my age, right? If Celine Dion is my idol, Celine Dion was one of my idols. So I went to a Celine Dion concert, it was good. And then Amway arranged a 1.5 hours private concert with Lady Gaga. Wow, I tell you, everybody's mind was blown off totally. And 1.5 hours, the entire concert, Lady Gaga just sang non-stop. There was no single Amway person on stage talking about Amway. The last most memorable travel before the lockdown was to Dubai. Right? It was very memorable because I achieved one of my bucket lists, which is to do a skydiving, right? Skydiving, and in the most beautiful place, the palm. Look at the photo, it was very, very beautiful, right? And in Dubai, also Amway invited Katy Perry, right? For some of you who know her, Katy Perry as entertainers for the Amway leaders. And Amway also invited Sir Richard Branson to give us a 1-hour leadership teaching, business leadership teaching, right? Amazing, in order to, if you want to hire someone, engage someone like Sir Richard Branson to speak to you, to speak to your team, it's going to cost millions, right? Amway invited Sir Richard Branson. It was a very amazing experience, okay? And then that trip, we were already executive diamond, so most of our accommodation hotels are suite level, so it was very, very, very comfortable, right? Ritz-Carlton, the junior suite, and also Hilton Dubai, also junior suite, right? So, it was a perfect way to end all the travel, right? Because after that, all lockdown, not all of us have not been traveling. This is also a very interesting photo. It's about travel, but it's not about the Hokkaido that I want to explain to you, but it's more about the people, right? Look at the 2013. Only 2 of us, me and my wife, qualified for Hokkaido. And in 2018, we also went back to Hokkaido again, but we brought a few of our downlines along, right? A few of our downlines also qualified for Hokkaido. Now, think about it, my friend. Do you have friends who will buy you another ticket for you to join them for their luxury holidays? Do you think that will ever happen? No, right?
it will never happen, right? If your friend go to Hokkaido or go to US, will they buy you another ticket? Say, hey, come along with me, come with me. No, it won't happen. But in Amway, you can help like-minded people to travel together forever. This is just the beginning. This is just the end of the beginning, because in the years to come, we are going to travel business class, we're going to travel first class together. And then towards the later part of our travel, there were 2 travels that our daughter came along with us. As a diamond, you can bring along your kids, right? So our eldest daughter, who is 16 years old this year, she started traveling with us. And what a very nice experience, for the next generation to be involved in the father and the mother's business, understanding the network, the friends, the environment that we are in, and even the travel, right? So every year we told our daughter, we tell our daughter every year that Daddy, Mommy have our goal to move up higher in Amway. You also have your goal. If you study hard, you get straight A's. Every year we bring you along with Amway Travel, right? What a very healthy, upbringing environment, right? And the next one, next story I want to tell you is this, right? Is my mother, right? I told you about my mother, how my mother objected me when I was starting the business. In fact, before we became Diamond, we always tell my mom, why don't you buy a new car? We buy a new car for you. My mom always said no. No, I don't need a new car, I don't need a new car. After we became Diamond, we still encourage my mom to change car. I said, why don't you buy a new car? Buy a new car. And this time my mom said, okay, let's take a look. Let's see what are the choices. So we brought her to look at a few cars. There were 2 cars that we said that, okay, let's just choose between these 2. One was this that you see in the photos. It was a Toyota Corolla Altis, 1.8 liters. The other one was a Honda City, 1.5 liters, right? So I personally feel that the Honda City is more suitable for my mother because it's not so big, right? Then I asked my mother, what do you want? She said, this one. I said, you sure this one isn't it too big for you? I think that one is better for you. I said, no, this one. Okay? You know why? Because this one is more expensive. This one was more expensive, right? So our parents may not have given the best of the world to us, but they have given their best to us. But deep inside them, I think all parents would also like to have the best for themselves. But they could not afford because they have given their best to us, right? If your parents are still around, work hard, give them the best you can, right? Be successful, be wealthy, give them the best that you can. Because the greatest gift for your parents is to make them proud, make them feel very proud about the business. My mother has 3 children. I have an elder sister and a younger brother. When my relative asked my mother or friends asked my mother, among your children, who is the most successful one? She always say the one who do Amway. She won't say the one who's an engineer or a manager. She will say the one who do Amway. That is the power of your success, right? So be successful in the business, okay? As what Jay Van Andel, Amway co-founder, said, the greatest pleasure comes not from endless acquisition of material things, but creating wealth and giving it away. Over the years, I really feel that we have not done enough. But over the years, my wife and I have adopted many children overseas, and some we even fully support their education. So I encourage you, be successful, be wealthy, right? So that you can help more people who need our help. So that you and I, one day we can change the world we live in, make this world a better place to live for our next generation, right? But we are not going to stop there. We feel that we have limit. We want to be even more successful. We want to be FC Crown Ambassador because my wife have a dream to build school and provide free education for the poor children. This is our dream, right? Give, right? The greatest pleasure comes from giving, right? If you're able to give it, right? Be successful, be wealthy, so that you can give abundantly to people who need it. The best thing, probably the best menu of life that I got from Amway is a happy and complete family. Being successful in the Amway business gives me the freedom to be with who I want to be, where I want to be, right? And when I want to be. It really gives me the peace of mind, something that money cannot buy, right? This is my beautiful family members. I have 3 children, eldest daughter, 16 years old, and a twin, right? A boy and a girl who is now entering their 3 years old, okay? Their 3rd year, 3 years old. When my wife was pregnant with our twins, she chose to deliver in Singapore. She said, Singapore has better facility. I prefer to deliver in Singapore. So we had to move to Singapore a month before her due date.
before her delivery was due. But I could spend quality time taking care of her for the entire month. Basically just be with her, take care of her, and we even brought our Atmosphere Sky, our eSpring, our iCook, and I took care of her diets every day, making sure that she said she wants to eat this fish, I prepare this fish, she said I want to eat this, and I prepare that, and including dessert too. Right? So all this, my friend, if you have a lot of money in the world, right, you are a billionaire, but you have no time to even give it to your loved ones, right? What is the point? What is the meaning, right? I'd rather be a happy millionaire than be a unhappy billionaire. I think it's good enough, right? Be a happy millionaire is very good enough, right? And I was with her all the time until she delivered the baby, the twins, right? She ate confinement food. I also eat confinement food, right? I eat the same thing that she ate, basically, right? Until she successfully delivered a twin. And although I cannot go through the pain that she went through, but the least I can do is to be there with her without worrying about anything other than her. Money cannot buy. I think this thing is really, money can't buy. You need to have both money and time. Right? And then there you go. This is our cute twins, right? A boy and a girl. The girl is the eldest one, right? Eldest by 1 minute, okay? And then followed by the boy. And then a few days later, after she delivered, we received a call from Amway congratulating us on our new achievement, Founders Diamond and Executive Diamond. Wow, what a productive year for us, right? 2 babies, 2 pins in 1 year. So when you are happy, good things, come to you. When you are positive, when you are working hard towards your goal, good things come to you, trust me, right? And then after that, we make sure that we hire enough helpers to help my wife, so that we could give quality time to our children, right? Most of the time that we spend with our twins is to play with them, play with them, happy, that's why they really, we really spend good quality time with them. But you need money, right? You really need money to have a good life, and you need time to have a good quality life as well. So there's no greater wealth in this world than peace of mind. The peace of mind is what money alone will not buy, right? It has to have money and time to give you the peace of mind. Now, the next one I want to show you, I'm not sure whether it resonates with any of you here. If you are a basketball lover, maybe you resonate to this. Everyone has childhood dream, right? Throughout the Amway business, I also realized my childhood dream. I am a very strong, passionate lover for basketball. But I was so poor, right, back then. Michael Jordan era was my idol. Michael Jordan was my idol. But I was a student, so I could not afford to, obviously, to watch him live. But then as I grow up, now we are EDC, we are able to afford like a live show, LeBron James, right, is my idol now. We were able to, we basically go to live to watch a basketball game live, and then we even bought a very front row seating, right? I know it was quite costly, but it was experience, right? It was really experience. So we bought the 3rd row. I think our ticket was the 3rd row, but you get very good view, right? Unblocked view, and you can really get close to your idols. What an amazing experience, right? Childhood dream being realized through the Amway business, right? So look at this, right? This is the entrance, right, to the basketball court. I tell you, if you're a basketball lover, you resonate. Sorry if you are not a basketball lover, okay? If you're a basketball lover, you resonate because the moment you go in, the energy, right? The energy, the music, the lightings, wow. It was awesome, okay? And then not only that, you are able to watch your idol playing live in the arena, right? You're able to watch him playing live. Wow, look at this. This was taken from my phone. Can you imagine? It was so near. It was very near because I was just at the 3rd row, right? So awesome experience, okay? And the next thing, right, that I got through the business, of course, I told you, one of my childhood dreams was the basketball. Another of my childhood dream was car. I love cars, right? How many of you are car lovers here? Car lovers. You love cars, right? I love cars. This was how I started, right? Start of Amway, that was the car that I drove. And then Platinum, Founders Platinum, Sapphire to Emerald. So we keep upgrading our cars. And then after we became Diamond, we were able to afford pretty good Continental car, right? A 5 Series and an E-Class. And let me tell you, because my wife and I were born in a very humble family, our entire generation before us never owned a Mercedes or a BMW. Our entire generation before us never owned one. We are the first generation in our family line to be able to own one.
the business changed my generation destiny. You know, it changed totally, right? So whether you are born in a rich family or poor family, it doesn't matter. Most importantly, do you want your children to be born in a rich family? Right? That's the most important. Okay? And our thoughts are a very powerful thing, right? Anything our mind can conceive and believe it can achieve, you know, including negative thinking, right? Including negative thinking. Some people question why the successful people are so positive, are always so positive. Do you know why? They are positive because they know that thoughts become things. You know, look at this photo. Before I was EDC, I loved this car. I fell in love with this car. Before I was EDC, I was just a diamond, but I fell in love with this car. And then 1 year later, I think it was 1.5 years later, we became executive diamond. You know, I own this car. When I first saw this car, I told myself, I must have it. I must have it, right? After EDC, I own this car, right? So thoughts become things. My friend, things positive, right? Think positive because thoughts can become things. Anything is possible, just like the Disneyland logo that says, if you can dream it, you can do it. The business gives me hope to believe all my dreams can be achieved if I dare to dream. This is my ultimate dream, okay? What I just showed you previously was just along the way, right? Because I love cars, right? Was my ultimate dream, right? And my plan is to own one when I go Founders Council. That's my plan. Isn't it good, my friend? When you have dream, you have goal, you have everything to fight for every day, right? You feel very positive because you have everything to fight for every day. So have a big dream. Don't worry. If you cannot achieve all your dream at diamond, you can go EDC. If you cannot achieve at EDC, you can become double diamond, triple diamond, crown ambassador. I'm sure there's one level in Amway that can achieve all your dreams, right? Now, what is your menu of life? Create your own memories. Right? I just show you a few. Maybe some of you may resonate, may feel that some of the dreams are inside, but I did not cover everything. There are so many more things that you can get from the business. I hope some of the things resonate with you, but more importantly, my friend, create your own memories, right? Create your own this menu of life, okay? Now, I've come to the last part of my presentation, you know, the last part of my sharing. The last part of this sharing, I want to talk to you about transformation. Transformation, right? I've just shared with you how I transformed from an engineer to become an entrepreneur, right? I shared with you how I overcame the challenges. But the only constant in life is change. Everything is changing, right? Pandemic changed everything, right? The only constant in life is really change. The world is changing. Our prospects are changing. Our customers are changing. Are we catching up with the trend? Are we transforming fast enough, right? Take a look at this. COVID has changed the way we live. Basically changed the way we live and communicate and do business. And in times of this drastic change and upheaval, innovative entrepreneurs like you and I, creative entrepreneurs and businesses across the world have used this opportunity to what? To redefine ordinary business practices. That's why you see over the last 2 years, Amway has introduced new products to the market. Amway has introduced new way of doing business in the world, right? So in Amway, how we do business have changed drastically over the last decade as well, especially during the last 2 years due to pandemic. What used to be a high-touch offline business, right? Today, the high-touch offline business has included a high-tech element to it, right? Accelerated by the pandemic. Not only Amway business, everywhere, you can see everywhere is happening because our customers are moving online. I want to show you a few trends that are taking place right now, right? Take a look at this. In 2014, Facebook acquired Oculus, a virtual reality goggles. You know Oculus, right? A virtual reality goggle. Facebook acquired Oculus, okay? And then most recently, just last year, October 2021, just last year, Facebook announced a name change to call Meta. Meta. And do you think this is just a simple name change? It's not. It's a brand new virtual world going to be born. It's a brand new virtual world, right? It's called Metaverse. It's a brand new virtual world, right? Now, how we live in our normal life in the offline world will change drastically in the near future. Remember, we used to have physical meetings like this? Remember, right? We used to have physical meeting like this. Because of pandemic, what did we do? We moved to Zoom meeting online, correct? And you won't be surprised that in the near future, very near future, all of us will be meeting in the virtual world,
we will be all talking in the virtual world, right? And in the offline world, buying real estate is a big thing, right? Buy property is a big thing. Very soon, everybody will be buying real estate where? In the virtual world and on online world, right? The same goes to buying land. Most people buy land, okay? Physical land, but it's going to change to what? Virtual land. Everybody do stock investing. They buy stock, but very soon, and in fact, it's happening not very soon. Everybody is buying cryptos. Everybody is investing in cryptos. Many tycoons and celebrities are already investing in the virtual world, right? The online world. Painting, right? Physical painting, Mona Lisa, millions and millions of dollars, right? NFTs, right? If you have heard of this word called NFTs, it's coming, right? NFTs, online painting, sold for millions and millions of dollars, right? It's happening all in the online world. And then we used to shop in shopping mall, correct? Physical shopping mall. Very soon, we are all going to shop in the online world, in the virtual world. Why do I show you all these things? I want to tell you that the world has changed. We have to change, right? The world has changed. The world has changed so fast that we have to catch up with the trend. Look at branded brands, LV, Louis Vuitton, Burberry, and on this slide you see Gucci. They are all moving into the virtual world. See that? Everything, you can even go to the garden of the Gucci, everything on the virtual world now is happening, right? So the question I have for you, Amway ABO, is do you have an online business model? You better have one, right? We need to have one. We better have an online business model. Amway is an offline, high-touch business, but today it will also evolve to become an online, high-tech business. Right? We need to have an online business model, right? In fact, before the pandemic, this was how we all started our meetings, right? This was how I started my Amway business. I meet people, in my house. I go to my downline house to do meetings, conventional offline meetings, right? And then before the pandemic, our group has grown so big to multiple cities and countries. I felt a need to duplicate everyone. That was before pandemic, right? Before Zoom was even popular. So I started my own hybrid meeting using Skype. Hybrid meeting using Skype. That means I have an offline, people coming to my house, right? Offline. Then at the same time, I also play this thing online. Both of these meetings are growing to a point that my house cannot fit people anymore. I have like 50 people coming to my house every week. My neighbor thought that my house was a church. Have a church meeting every week. Can you imagine so many people, right? But was growing because we don't have geographical challenges anymore. We don't have boundary challenge anymore the moment we go online, right? So this was our online, offline hybrid meeting, right? So many people in my house, almost like more than 50 people every week. That's a lot of people, okay? And then we also have, because of pandemic, we accelerated online. A lot of things we start to do online, okay? Before the pandemic, we had a lot of, after the pandemic, we have a lot of different focus group meetings, online and offline. We have one meeting, I call it the fireside chat. This was for my SP and above. Every now and then I'll meet with my SP, set goal, especially new performance year, sit down together and set goal, right? And then my wife also have the beauty class, and then we have meetings for SPs. Now we even have what you see on the slide on your right hand side. We even have the special private live session for our customers, our exclusive customer. We have to, because pandemic, we cannot meet them. We cannot service them, right? We cannot follow up them. So we have to bring them online. We have to bring them to the online world. And I can tell you, after all the online exposure, our customers really love this kind of interaction. Not necessarily just offline, they love this kind of interaction. And then product demos, right? Product demonstration. Before pandemic, we all do meetup, physical product demonstration. When pandemic hit us in 2020, it didn't take us very long. We moved to online right away. Even before pandemic, we were already on hybrid, right? So we were doing that. And then after the pandemic, everything just online. Wow, I tell you, it was a big success. You see, the biggest hindrance to our success is our self-limiting belief. We always think that we cannot do as good in online than offline. But no, you're wrong, right? I show you everything has gone to online. You must have a good offline and a good online tool, powerful tools, right? You must have these two tools that will help you. Everyone can cook, right? What used to be a physical cooking demonstration now can also go online. See, these are my ABOs, right? And all our OPPs that follow are done online. I tell you,
online is really good. I can talk to so many people almost back to back, right? In one day, I can have so many appointments, right? And one of the mega trends I also want to cover in my presentation is the future in the health and wellness industry. We have a great brand in Nutrilite. We have a great company in Amway. We need to build a community of people who love being healthy, right? Look at the video I took with Sam Rambach during A60. He was then 83 years old. Can you imagine all the diamonds? There were so many, thousands and thousands of diamonds, right? Went to him, to his booth, and wanted to take photo. He would do this exercise with the diamond. He's 83 years old. He was 83 years old back then. He was so healthy, so strong, because I think now he probably has taken the most Nutrilite compared to any of us. So healthy, right? So I wasn't paying attention to my health. And then in 2017, my health started to take a toll on me, started to go downhill. I was very fat, right? Look at the photos, I was very fat. My weight was 80 kg, and my peak, I was 83 kg. In July, we met this, is a leader from Amway Thailand. He showed us how he personally also transformed from being unhealthy to become healthy. I was very inspired, so inspired. And then I started the program. I was overweight, very unhealthy due to stress at work, right? I had to first transform myself. I know I had to first transform myself so that I could lead my team through this transformation journey. So I started the Body Key program in September 2017. And then 5 months later, right, I lost almost 16 kg. Right? I lost almost 16 kg. I lost 11% of my body fat. And most amazingly, I lost 4.5% of my visceral fat in just 5 months. And until now, no bounce back. No bounce back. Right? I never crossed 70 kg or even 68 kg now. I never crossed that mark anymore. Amazing product. Okay, that's why I tell you, my friend, we have good product in Body Key. Right? We have good company in Amway. This is a big market because in the future, many people will want to look healthy, will want to look pretty. Right? Nutrilite is definitely a big trend. Okay? Now today, my team basically has transformed also. They are much better than me from offline exercise to online exercise. Everybody meet every week to do online exercise. Okay? So online is a very powerful platform. We have to use it to our advantage and disadvantage. One of the things I want to share with you, also something that I did, I felt very good was during the pandemic, we have to meet everybody basically online. But there were some of our prospects who may share the same interest as us. Share the same interest as us. So during this, when the lockdown is gone, we can start meeting people. I actually meet up with some of the new people whom I met online and invite them for basketball. I invite them for basketball. That's how I turn an online community to become an offline community as well. And some offline to online, right? You can do interchangeably, right? But we need to have both tools, right? So look at, this was one of my ABOs. He's a Sapphire. We even make new friends in the basketball court. Anyone that we meet in the basketball court, we show them our lifestyle. We show them the excess drink that we take, and then if they get interested, we show them the plan, right? We show them the OPP. Right? And then look at this photo. I mark. These are some of my. One is a SP, one is a Platinum, and one is a Founders Platinum, one is a Founders Emerald. All through basketball, right? And then look at this photo again, right? Sapphire, Platinum, right? And there's a new ABO. And look at the one, another one, ABO to B. Can you see that? ABO to B. Why I put ABO to B? Because this guy is going to be our ABO, right? So blend it into our life. Right? In Chinese, there's this saying, I'll try to translate, but in Chinese, we call this 安利生活化, 生活安利化. Now, I've almost come to the end of my sharing. I just want to leave you with this last story. Remember, I told you Auckland was one of my memorable one, Auckland trip, right? Remember, I also told you there was one challenge that I want to reserve until the end to tell you this was the one. Okay? I can still remember that trip because I did not enjoy Auckland. I didn't enjoy Auckland at all. I believe my wife also did not enjoy. The reason we didn't enjoy wasn't because it was not fun, but we were very worried about our diamond ship goal. We had very good momentum. In 2030, we became Sapphire. In 2040, we became Founder Sapphire and Emerald. We want to go diamond so badly in 2015, but we were very determined that, okay, this is the year that we can become diamond. This is our diamond year.
So we prepared all our 6 legs already for 2015. But in July 2014, our 6th leg told us that she will not make it to platinum. She said, sorry, I cannot make it to platinum. You see, it was very easy for us to say give up. You know, we could say that not that we didn't want to fight diamond, but our downline gave up. It was very easy for us to give up, but we did not give up. We were very determined to go diamond. We even promised our upline leaders that we will be one of the diamonds in their group in that year, right? And there was only one thing that we could rely on, which is faith. We entered the new performance year with only 5 legs. We did not have 6 legs, right? Only 5 legs. But we continued to search for our 6th leg, and with God's blessing, we found our 6th leg in December after we came back from Auckland. Our 6th leg just appeared. And you know, to cut the long story short, in January, Amway Malaysia had really supported our business. You know, in January, our 6th leg became 21%. And then with determination and hard work, we qualified diamond in 2015, the month of August. Miracle diamond. In the same year, there were a few of my friends, my Amway friends, who were also tracking for diamond. That means fighting for diamond, but they did not qualify diamond. Despite having handicap, 5 legs, but we still made it to diamond because we were very determined. We kept our promise. So people say seeing is believing, but this is not true in Amway. In Amway, you have to first believe, then you will see, right? You don't set a goal to go diamond after you found all your 6 legs. You first set a goal to go diamond, then you find your 6 legs. Then your 6 legs will appear, right? So I have this quote for you: when the leader is ready, the team will appear. I even translate to Vietnamese for you because this is so important that I want you to take home. For you who wants to go diamond, trust me, when the leader is ready, when you and we are ready, the team will appear, right? And lastly, this is my message for the new people. If you are new in Amway, if you are listening to my sharing for the first time, this is my last piece of advice for you. I want to share with all the new people here on 2 thoughts that my sponsor gave me when I signed up in Amway. The first question he asked me, where would you like to be in the next 5 years? He asked me this question. I look at him and I said, funny question. I don't know. I said, I will never know. I will never know where I'll be in the next 5 years. Then he said, the life that you are living today is the result of decisions you made 5 years ago. If you are not happy with the life today, yet we don't make a change, 5 years later, our life will still be the same or even worse. Do you agree? Makes sense, right? I said, yeah, makes sense. Okay. Then he said the second thing. He said, you can predict where you will be in the next 5 years. He really said that to me. I said, how? I said, how? He said, go to the company that you work for or the industry that you are in, right? Look for the person with the same qualification as you, same background as you, same caliber as you, same ability as you. The only difference is he joined this company 5 years earlier than you. Where he is today is where you will be in the next 5 years. I said, makes sense, right? I said, makes sense. Then he said, if you look at this person and you are excited about your life, don't change. But if you look at this person, you start to worry about your life, it's time to make a change. Right? So I want to give you these thoughts because this was a thought that helped me to figure out why I need to make a change now. Right? If you are happy seeing that person who is 5 years ahead of you, then you don't need to change. Maybe Amway is not for you. But if you look at that person and you start to worry about your future, my friend, you came to the right place. Make a decision tonight, do the business, right? That was how I decided to try the business. You know, success is often very simple, but failure is complicated. Most people are not successful because they are too complicated. They think too much. Right? That's why they cannot become successful. Several years ago, before I was a diamond, an Amway leader came to my country and told me, an Amway leader from Thailand came to my country and told me that I will be the first diamond among the people he met in this trip. We really became the first diamond among the people he met in this trip. I became diamond to complete the circle he started. Although I cannot see you, but I believe many of you here, you want to be diamond.
And I believe many of you here, you can be diamond. You are a diamond quality people, right? I hope you can complete the circle that I started tonight. I believe you can be a diamond. When you do complete the circle, when you do become a diamond, and when we do meet in A70, tap my shoulder, right? Take photo with me and tell me that you listen to this speech tonight, you make a decision, and then boom, A70, you are a diamond. Go diamond, everyone. Thank you for the opportunity to speak to all of you tonight. I really enjoy the time talking to you, and I wish you all the best. Happy New Year to all of you, and go diamond, A70. See you. Bye bye. Cảm ơn Executive Diamond Kevin Lee đã mang đến những chia sẻ vô cùng tuyệt vời cho tất cả các anh chị em nhà phân phối cũng như khách hàng. Và Tài hy vọng rằng những chia sẻ của anh có thể tiếp thêm nguồn động lực và sự quyết tâm hành động cho tất cả các anh chị nhà phân phối để chúng ta có một năm 2022 rực rỡ. Chắc hẳn các anh chị đang nóng lòng muốn biết kết quả mini game ngày hôm nay của chúng ta như thế nào đúng không ạ? Và không để các anh chị chờ đợi lâu hơn nữa, Trí Tài xin được phép công bố 10 khán giả may mắn nhất trong buổi tối ngày hôm nay. Xin được chúc mừng cho tất cả các anh chị may mắn nhận được phần quà từ Amway Việt Nam. Ban tổ chức sẽ liên hệ với các anh chị sau chương trình để trao những phần quà này các anh chị nhé. Và chắc hẳn các anh chị chúng ta đều cảm thấy tự hào về công việc của mình đang theo đuổi, cũng như những giá trị cao đẹp mà Amway Việt Nam mang đến. Từ chính niềm tự hào đấy, chúng ta hãy biến nó thành hành động và động lực phấn đấu, nâng tầm phát triển kinh doanh trong năm 2022 và tiếp tục đồng hành cùng công ty Amway Việt Nam mang đến cuộc sống tốt đẹp hơn, khỏe mạnh hơn cho cộng đồng. Trí Tài tin chắc chắn rằng với sự hỗ trợ nhiệt tình và định hướng chiến lược đúng đắn đến từ ban giám đốc công ty Amway Việt Nam sẽ giúp cho các anh chị nhà phân phối, khách hàng cũng như ai đang tìm kiếm cơ hội khởi nghiệp đều có thêm niềm tin vững chắc để từ đó chuẩn bị cho mình những kế hoạch cụ thể, hành động quyết liệt trên hành trình kinh doanh Amway. Khi thiên thời, địa lợi, nhân hòa đều ủng hộ cho những chiến binh Amway, điều đó đã tạo thành đòn bẩy, xây dựng nền móng vững chắc, tiếp thêm năng lượng cho một khởi đầu đầy bứt phá. Tuy nhiên, để có thể chạm tay đến đỉnh vinh quang, mang những thành công rực rỡ và phải dựa vào chính những hành động của các anh chị và đội nhóm của chúng ta. Và trong khoảnh khắc này đây, những ngọn lửa ấy đang sôi sục và bùng cháy hơn nữa. Trí Tài xin được mời sự quay trở lại của chị Nguyễn Thị Lệ Uyên, giám đốc kinh doanh công ty Amway Việt Nam, cùng 3 vị khách mời, founder Emerald Trần Kim Nhị, founder Emerald Nguyễn Trần Thanh và Emerald Phạm Thảo Vinh cùng tiến về phía sân khấu để chúng ta có sẽ tiếp thêm nguồn năng lượng, ngọn lửa đam mê và bùng cháy trong đầu năm 2022, bứt phá và thành công. Và bây giờ Tài muốn tất cả chúng ta đều có thể cảm nhận được sự hỗ trợ và sức mạnh tinh thần cực kỳ mạnh mẽ để kích hoạt năm 2022 thật bùng nổ. Và cho Tài hỏi, các anh chị nhân viên Amway đang ở đâu ạ? Cho Tài thấy cánh tay của anh chị được không ạ? Và cho Tài hỏi, các anh chị nhà phân phối đang ở đâu ạ? Cho Tài thấy cánh tay của anh chị được không ạ? Và cuối cùng cho Tài hỏi, các anh chị lãnh đạo Diamond trở lên đang ở đâu ạ? Cho Tài thấy cánh tay của anh chị được không ạ? Vâng, các anh chị nhà mình ơi, chúng ta hãy cùng nắm chặt bàn tay và giơ ra trước mặt như thế này ạ, để cùng nhau thể hiện sự quyết tâm, được không ạ? Và khi kết thúc đếm ngược, mọi người sẽ cùng tải hô thật to, thật quyết liệt khẩu hiệu thời khắc để hành động để cùng nhau kích hoạt nguồn năng lượng bùng cháy cho năm 2022 các anh chị nhé. Và các anh chị đã sẵn sàng chưa ạ? Hãy cùng nhau hô vang, sẵn sàng. Màn hình khởi động báo hiệu thời khắc vàng của chúng ta đang đếm ngược rồi các anh chị ơi, chúng ta hãy cùng chuẩn bị nào. Và chúng ta hãy cùng đếm ngược 10, 9,
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Thời khắc để hành động.